Ông nhìn cho kỹ đi, đây là chữ ký của mẹ cậu, giờ ruộng nhà cậu thuộc về tôi canh tác, giấy trắng mực đen đây là điểm chỉ của mẹ cậu đấy, mẹ tôi không biết chữ, chắc chắn là ông làm giả rồi, nói bậy, trưởng thôn còn ở đây này, trưởng thôn, bác phân xử giúp cháu. Chị ơi, anh rể ơi, sao hai người đi sớm thế? Để lại thằng Viễn thì nó sống sao đây? Mợ đang làm gì đấy? Đặt xuống, đó là đồ của mẹ cháu, hét cái gì mà hét, nhà cậu đã trả hết nợ cho tôi chưa? Tôi lấy đồng bạc thì đã sao? Nhà cháu nợ mợ tiền gì, mợ đặt xuống ngay. Chà, cứng cáp rồi nhỉ? Dám dạy bảo cả bề trên rồi đấy. Viễn, đừng làm loạn, bao nhiêu người nhìn kia, ra thể thống gì nữa, cậu mợ ăn trộm tiền nhà cháu, nói bậy, người một nhà cả mà, sao lại nói là ăn trộm, tôi đang nói chuyện nghiêm túc với cậu đây, nhìn cho kỹ đi, đây là chữ ký của mẹ cậu, giờ ruộng nhà cậu thuộc về tôi canh tác, giấy trắng mực đen, đây là mẹ cậu điểm chỉ đấy nhé, mẹ tôi không biết chữ, chắc chắn là ông làm giả rồi, nói bậy, trưởng thôn còn ở đây này, trưởng thôn, ông phân xử giúp tôi, nhà lão Lưu đúng là không biết xấu hổ, người ta vừa mới mất, đã vội đến cướp tài sản rồi, xuyệt, bớt nói vài câu đi, đừng để lão nghe thấy. Đức Tài này, giấy tờ của ông có vấn đề đấy. Theo quy định thì, trưởng thôn, Trần Viện biết gì chuyện đồng áng đâu, giao cho nó chỉ có bỏ hoang, tôi là cậu, giúp cháu là lẽ đương nhiên, đúng đấy, nó là cháu ruột mà, chúng tôi sao nữa hại nó, thương nó còn không hết đấy chứ, Viễn à, cậu con nói cũng có lý, đám tang cứ để ruộng cho cậu con đi, đợi con lớn rồi tính sau, đồ của tôi phải lấy lại, không ai được đụng vào. Dựa vào cậu á. Dựa vào đâu mà niêm phong cửa, ủy ban thôn đã đóng dấu rồi, hộ khẩu cũng chuyển rồi, đây còn tính là nhà cậu à, nhà bố mẹ để lại, sao cậu lại chiếm, chẳng liên quan đến tôi, cậu đâu còn là người làng này nữa, ủy ban đã để lại chỗ ở cho cậu rồi, thế là phúc đức lắm rồi đấy, cậu còn ác hơn cả người dưng, nhìn cái nhà trống kia, đáng thương thật, cái sân rách ở cuối làng ấy, cho cậu cái giếng cạn đấy. Bố mẹ ơi! Bố mẹ, con vô dụng quá. Nhà mất rồi. Này cậu, tức không, muốn đòi lại tất cả không? Ai đấy? Đây này, trong túi đây này. Nhìn xuống dưới đi, ối chà. Cóc, cóc biết nói tiếng người. Này, cậu nhầm nhọt à, dám nói chuyện với đại ca thế à, đại ca cái gì chứ? Con nhà ai thế này, bé tí đã ra đây ít trò à, thả ta ra, thằng nhóc xui xẻo, ta là Ngũ Phúc Kim Thiềm đây, biết nhà vàng nhà bạc đấy, sau này ta bảo kê cho cậu, vừa rồi là do làm à, hết rồi, muốn xem chiêu độc phải thêm tiền, cho tôi ăn vàng thỏi đi, càng nguyên chất càng tốt, vàng thỏi, đến một ngũ cốc tôi còn chẳng có mà ăn, mà ông đòi tôi vàng thỏi, tin tôi hầm ông không, đừng, nợ trước đã, trước mắt giúp ông kiếm tiền ăn đã, có tiền rồi tính tiếp, được không, thế còn nghe được, sau này gọi là Tiểu Kim nhé, ra ngoài rồi tính tiếp. Lưu Đức Tài, Vương Thúy Phân. Đồ của tôi các người lấy đi, tôi sẽ bắt các người nhả hết ra, trả lại gấp trăm lần. Vẫn còn yếu quá. Đây là nước khoáng nồng độ cao, giúp tăng mạnh sức sống cho tế bào. Khoáng chất nồng độ cao, kết hợp với công thức của tôi, chẳng phải sẽ cải thiện được chất nước sao? Sức sống này, chất lượng này, cá chết cũng thành hàng thượng hạng. Lưu Đức Tài, ông muốn dồn tôi vào đường cùng. Tôi nhất định sẽ tự tìm ra lối thoát. Sáng mai ra chợ bán một mẻ lớn. Này cậu, cá này cho ăn gì thế? To hơn cả bắp tay con tôi. Chăm khéo thật đấy, nói lắm, lấy cho tôi hai con to nhất. Nhìn thôi đã thèm rồi, dạ, có ngay ạ. Thằng danh này sao buôn bán đắt hàng thế? Nó kiếm đâu ra cá thế nhỉ? Thôi đừng lay nữa, có chuyện rồi. Đang khóc mướn đấy à? Sao? Trời sập à? Trần Viễn bán cá ở chợ, kiếm bộn tiền rồi, tiền đếm mỏi tay kìa. Bán cá á? Thằng nghèo kiết xác, mấy con cá rách mà làm nên trò trống gì, cá nó to béo lắm, mau gọi người đi phá sạp nó đi, không được để nó ngóc đầu lên, muốn đi thì bà tự đi mà làm, tôi là ai chứ, đi chấp nhặt với thằng trẻ con, mất mặt lắm, còn làm cao à, nhà đất của nó mình đã chiếm rồi, đợi nó hồi lại, nó lột da ông đấy, câm mồm, nó là cái thá gì, muốn đi thì tự đi, đừng làm phiền tôi, được, ông hèn thì để tôi đi. Đừng mua nữa, bà con bị lừa rồi. Đừng mua nữa, bà con bị lừa rồi. Mợ đến đây làm gì? Làm gì à? Tôi đến cho bà con xem cá của thằng Trần Viễn đây, nó lấy ở đâu ra?
Bác nói thế là sao? Sao là sao? Tôi là mợ nó đây, nhà nó thế nào tôi lạ gì, chia nhà chỉ cho nó cái sân rách, trong đó có cái giếng cạn, toàn từ mương nước thối, cá vớt lên con nào con nấy ươn bệnh, trả tiền đi, đồ thất đức, mày bán cá ươn à, cá của tôi có sạch hay không, tôi tự biết rõ, mày tất nhiên biết rõ, mày cố tình lừa người ta, Trần Viễn, mẹ mày mất sớm, không ai dạy dỗ mày, hôm nay mợ đây sẽ dạy cho mày một bài học, tao không nói nhiều nữa, cá này mà là cá của Trần Viễn tao ăn đầu tiên, đồ điên, mày ăn cũng phí thôi, đồ tai họa, hôm nay tao lật tung cái sạp này của mày, thử động vào xem, đánh người à? Không còn phép tắc gì nữa à? Cháu đánh mợ rồi, bán cá bệnh còn định đánh người bịt đầu mối, có chuyện gì mà ồn ào thế? Cá này bao nhiêu một cân? Được đấy, còn tươi hơn cả hàng tôi nhập từ tỉnh về. Duyệt Tân Lâu là do tôi mở, cá này mà có vấn đề thì đừng hòng qua mắt tôi. Duyệt Tân Lâu chẳng phải quán đắt nhất huyện sao? Người ta mở nhà hàng, sao mà không biết cá ngon cá dở? Duyệt Tân Lâu, đừng có mà dọa người, ai biết cô là thật hay giả, cá vảy lớn, chỉ cần nước hơi bẩn một chút thôi là nó chết ngay, quán tôi bán một đĩa 60 đồng đấy, qua miệng cô lại thành thuốc độc à, ăn mà có vấn đề gì thì cứ tìm tôi, nhưng nếu cô còn ăn nói hàm hồ, phá hoại việc làm ăn của người khác, tôi sẽ báo công an bắt cô đi đấy, tôi chỉ có lòng tốt nhắc nhở mọi người thôi, lòng tốt à, đứng trước bao nhiêu người mà chửi cháu mình, chửi người ta khắc chồng khắc mẹ mà gọi là lòng tốt à, được lắm, các người tin người ngoài mà không tin tôi, được thôi, có chuyện gì đừng tìm tôi, ông ra giá đi, cô cứ tùy tâm, tôi lấy hết 500 đồng, 500, được bao nhiêu cá chứ, biết thế tôi cũng mua vài con, được. Thứ gì quý hiếm thế? Mà khiến bà chủ Tần đây lặn lội đến tận xó xỉnh này, Thẩm Lịch, việc của tôi không đến lượt ông quản, Tần tổng mắt nhìn tốt đấy, cá bà chọn chắc chắn là đồ tốt, Thẩm Lịch, ông muốn làm gì, số cá này tôi cũng muốn, 1.000 một con. Đóng gói rồi mang lên xe cho tôi ra giá trước mà, phải có trước có sau chứ, ở cái đất này, lời tôi mới là luật, cầm tiền rồi cút đi, chê ít à, 2.000 một con, thằng nhãi, được đằng chân lân đằng đầu à, cầm tiền rồi biến đi. Cá này tôi không bán cho ông, mày nói lại lần nữa xem, cá này là của tôi muốn bán cho ai là quyền của tôi, cầm tiền về đi, cá của tôi không bán cho kẻ không biết điều. Được, có gan đấy. Cái huyện này bé lắm, nhớ lấy ngày hôm nay. Thẩm Lịch ở cái huyện này, đường lối rộng lắm đấy, ông không sợ à, mang cá đi trước đi, rời nước là mất tươi đấy, rốt cuộc ông là ai, người nuôi cá. Gã này đến Thẩm Lịch cũng không sợ, trông không giống người nuôi cá. Cá 20 đồng một cân, dạo này bán được hơn 300 cân rồi, kiếm được hơn 6.000 đồng, đừng kêu nữa, hôm nay cho ăn bữa ngon, giờ đây, gia sản của tôi cũng khá khẩm rồi. Hiệu quả nhanh thật, vậy cho ăn cả thùng luôn. Ăn no căng bụng rồi. Chủ nhân, lâu quá. Tôi sắp thăng cấp rồi, vân tiền trên lưng cũng biến đổi rồi, kỹ năng mới sắp mở khóa, còn thiếu bao nhiêu, còn thiếu một thỏi vàng. Một thỏi vàng. Mày không phải cóc, mày là quỷ đói thì có, tôi vừa mới tích cóp được chút vốn liếng, đã bị mày nuốt sạch rồi, đợi ít bữa nữa, tôi ra tiệm vàng mua cho. Phát tài rồi, được ăn cả cơm trắng. Phát tài rồi, được ăn cả cơm trắng. Tiền tôi tiêu, đứng lại, tiền của mày. Cái giếng là của nhà cũ họ Lêu, cá dưới giếng mà mày định nuốt trọn à, hồi chia nhà chia đất ấy, cái sân nát với cái giếng cạn là các người ép tôi nhận, trưởng thôn đã đóng dấu rồi, giờ thấy người ta có ăn lại đỏ mắt à, bao năm tôi trông nom gia sản cho mày, công cốc cả à, mới kiếm được tí tiền đã muốn đá bay bề trên à, bớt nói nhảm, đưa tiền đây, nể tình mày chạy vậy, tao để lại cho mày 3 phần, 7 phần còn lại tao giữ hộ, nôn tiền ra, không thì hôm nay đừng hòng bước vào cửa, được. Thế thì tính sổ cũ trước đi, 500 đồng vay bố mẹ tôi, 5 năm rồi, giấy trắng mực đen tôi giữ cả đây, còn khoản nợ nữa, đưa khế ước nhà đất đây, nói láo, đồ giả, rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt, giấy tờ nhà đất 500 đồng, trả nợ xong, tiền bán cá tôi đưa hết cho ông bà, nằm mơ đi, tiền là của tao, ông nhà ơi, đỡ tôi dậy, đi còn chẳng vững, cướp tiền cái gì? Thời gian qua bán cá, tổng cộng kiếm được 12.500 đồng. Tiểu Kim, số tiền hôm nay đủ cho mày nâng cấp chưa? Tôi chỉ ăn vàng. Biết mày không ăn giấy, mày phải ăn vàng thật, sáng mai lên huyện. Ra tiệm vàng, đổi hết chỗ tiền này ra vàng, cho mày ăn no, được. Hơn vạn đồng cứ thế mà bay. Tiểu Kim, trông cậy cả vào mày đấy, đừng để tôi công cốc. Tiểu Kim. Điểm nước thành linh. Tôi có thể biến nước thường thành nước linh tuyền. Được rồi, được thật rồi. Được lắm Tiểu Kim, khá lắm. Có tài này thật. Chỗ đó chưa chắc đã là đất chết. Trần Viễn, ngọn gió nào đưa cháu đến đây?
Bán cá được giá chứ? Bác trưởng thôn, cháu muốn thầu cái ao cá chết ở đầu làng phía Tây. Cháu nói gì? Thầu cái nào cơ? Cái ao từng chết trâu ở đầu làng phía Tây ấy à? Cháu bị sốt à? Trần Viễn, chỗ đó tả lắm, đừng nói chuyện nuôi cá, vịt thả xuống còn chẳng sống nổi nửa ngày, đó là đất chết đấy. Cháu ném tiền xuống đó, chẳng nghe thấy tiếng vang đâu. Trần Viễn, cháu nghĩ kỹ đi, đây không phải chuyện đùa đâu, cháu nghĩ kỹ rồi. Hợp đồng đâu à? Cháu ký luôn bây giờ. Thằng bé này, mai cháu qua ký hợp đồng. Trần Viễn, bác bảo cháu gọi cậu mợ qua đây một chuyến, thầu ao dù sao cũng là việc lớn, phải bàn bạc với người lớn. Ôi, tôi cứ tưởng ai? Chẳng phải là người tài giỏi nhà chúng tôi đây sao? Sao nào, bán được mấy con cá mà đã quên cả họ tên mình rồi à? Còn dám đến thầu cái ao chết người đó à? Đầu óc không tỉnh táo rồi, chỉ làm mấy chuyện ngu xuẩn. Cái ao này mà nuôi được cá, tôi xin viết ngược họ Lưu của tôi lại. Trưởng thôn, ông ký đi. Được, có gan đấy, để xem đến lúc đó mày khóc không có chỗ mà khóc. Ký xong là tốt rồi, đây là nó tự nguyện đấy nhé. Sau này có nghèo đói chết cũng đừng tìm đến chúng tôi. Trưởng thôn, hợp đồng ký xong rồi, còn một việc nữa, phiền ông và bà con ở đây làm chứng cho tôi. Đây là quy định quản lý ao cá. Từ hôm nay, cái ao này cùng 3 mét đất xung quanh đều thuộc về tôi, không có tôi gật đầu, ai cũng đừng hòng bén mảng tới. Mày có ý gì? Con đường đó chúng tôi đi mấy chục năm nay rồi, đường thì cứ đi, nhưng ai mà thò tay vào ao tôi, nảy sinh ý đồ không hay thì đừng trách hợp đồng không nể mặt. Thứ hai, đồ trong ao này dù là cọng cỏ cũng là của tôi, ai mà ăn trộm tôi không nể nang, báo công an bắt hết. Hợp đồng ký rồi, phải làm theo luật. Trần Viễn giờ là chủ ao rồi, lời cậu ấy nói là có luật pháp đấy, các người liệu mà giữ ý. Tiểu Kim, từ giờ đây là địa bàn của chúng ta. Nhờ cả vào cậu. Hừ, Tiểu Kim, cậu được đấy. Trần Viễn, cậu làm trò gì trước cửa nhà tôi đấy? Kho cá, cậu cố tình làm thế để chọc tức ai? Đường này đâu phải của nhà bà, tôi thích kho ở đâu thì kho. Cá này ngửi cũng thơm đấy. Cũng thường thôi, dù sao tôi cũng là mợ, là bề trên của cậu. Kho xong múc cho tôi bát nếm thử. Chắc là phải thế nhỉ? Cậu làm cái gì đấy? Cậu láo thật rồi. Tôi là bề trên của cậu đấy. Bề trên? Tôi chính là mợ cậu đây. Cậu còn định động tay động chân à? Cậu làm gì đấy? Mày láo thật rồi đấy. Tao là bề trên của mày. Bề trên à? Tao là mợ mày đây. Mày còn định động tay động chân hả? Lúc đuổi tôi ra khỏi nhà, bà có nhớ mình là mợ tôi không? Lúc chiếm nhà bố mẹ tôi thì sao? Nói láo, tao giữ hộ mày thôi. Đồ ăn cháo đá bát, chúng tao nuôi mày khôn lớn, ăn bát cá của mày thì đã sao? Đưa đây. Mày, đồ bị trời phạt. Mới chỉ bắt đầu thôi, nhà họ Lưu nợ tôi sẽ đòi dần. Đại Bảo, nãy ở sân sau mày không nghe thấy à? Thằng danh con đó đổ sạch canh cá xuống cống, chẳng để lại cho mẹ mày miếng nào. Trần Viễn trước đâu có thế. Có phải tại nhà mình trước không? Mày nói cái gì đấy? Nó ăn ở nhà mình, giờ lại lên mặt à? Dám trèo lên đầu tao ngồi à? Hay mai tôi sang nói chuyện với nó xem sao? Dù sao cũng là người nhà, tôi sẽ bảo ban nó tử tế, kiểu gì nó cũng phải biếu nhà mình 2 con cá chứ. Ông đi mà thương lượng với nó, nhìn cái bộ dạng hèn kém của ông kìa, người ta đã chà đạp mặt mũi nhà mình xuống bùn rồi, mà ông còn định đi cầu xin nó à? Lưu Đại Bảo, con có phải do mẹ đẻ ra không đấy? Bố con là đồ vô dụng, con còn vô dụng hơn cả ông ấy, đừng lôi tôi vào, câm miệng, cả làng đang cười vào mặt nhà mình đấy. Trần Viễn giờ làm chủ rồi, cái đuôi nó vểnh tận lên trời, tôi đi trong làng, người ta chỉ vào sống lưng mà bảo, kìa, thằng con hèn nhát nhà họ Lưu đấy, mẹ nó bị người ta bắt nạt mà chẳng dám hé răng nửa lời, đời này mẹ còn trông cậy vào ai nữa, chồng thì chẳng xong, con trai cũng chẳng được tích sự gì, để người ta chặn cửa chửi bới mẹ, thà đâm đầu chết quách cho xong. Mẹ đừng thế, số cá dưới ao kia vốn dĩ phải có phần của nhà mình. Trần Viễn nó nuốt trôi được hết sao? Đại Bảo, con nghĩ cách đi, dù con đi ăn trộm hay đi cướp cũng phải lấy về, phải mang về cho tao mấy con cá to, tao muốn cả làng này phải nhìn mặt nó. Cá của thằng Trần Viễn, nhà mình thích ăn lúc nào là ăn lúc đó. Chủ quán Tần, cá hôm nay tuyệt thật, thịt ngọt quá, các bác thấy ngon là được rồi ạ, lần sau lại ghé nhé. Ông Trương, cá của chúng ta đã thành món tủ rồi, tối nay còn mấy vị khách lớn nữa, họ lặn lội đến đây chỉ để ăn cá. Ôi, phiền cô Tần quá, sao thế à? Tôi chẳng dặn cô để dành mấy con sao? Tôi cũng muốn để dành lắm, nhưng khách ngoài kia họ làm ầm lên, cá ngoài chợ không thay thế được đâu. Tối nay mà đem cá loại 2 ra lừa khách là hỏng hết danh tiếng quán mình. Việc làm ăn này không được đổ bể. Mấy vị khách đó toàn nắm đơn hàng lớn, anh cứ chuẩn bị món khác đi. Tôi sẽ đích thân về quê tìm thằng Trần Viễn, dù thế nào đi nữa cũng phải lấy được cá sống về. Trần Viễn đang bận lắm. Kia là Lưu Đại Bảo bám váy mè sao? Nó tìm tôi chẳng có chuyện gì hay ho. Lưu Đại Bảo, có gì nói nhanh đi, tôi còn phải làm việc. Giỏi nhỉ, nói chuyện với tôi mà thái độ thế à? Mẹ tôi bảo mấy hôm nay bà ấy đau dạ dày, muốn ăn cá, anh làm nhanh lên, vớt 20 con, chọn con to nhất,
mang ngay về nhà cho tôi. Vương Thúy Phân muốn ăn cá, nói năng kiểu gì đấy, phải gọi là mợ, biết chưa, mau đóng túi đi, tôi đợi ở đây, muốn ăn cá cũng được, 50 đồng một cân, về bảo với mẹ cậu, mang tiền đến mà mua, tôi không ship hàng, 50 đồng. Trần Viễn, cậu điên à, cá cái ao bùn này mà đòi bán 50 đồng, cậu dám lấy tiền của mợ mình à, đồ vong ơn bội nghĩa. Lưu Đại bảo, tôi nói lại lần nữa, tôi, Trần Viễn, không nợ gì nhà các người, muốn cá thì đưa tiền, không có tiền thì cút khỏi ao cá của tôi, mày dám bảo tao cút, được, giỏi rồi đấy nhỉ. Trần Viễn, cái đám cá trong ao bùn của mày ấy, cho không tao còn chê tanh, không cần thì cút ngay, đừng làm bẩn đất của tao, được, mày cứ đợi đấy, xem ai thèm mua cái thứ cá rác này, để nó thối rữa trong ao đi. Trần Viễn, cá của cậu nhất định đừng bán cho ai khác nhé. Ô, hóa ra có kẻ mù mắt đến mua cá thật à, câm miệng, còn dám xúc phạm Trần Viễn, tao cho mày biết tay. Trần Viễn, cá cậu nuôi đúng là cực phẩm, khách quý ở quán tôi phát cuồng cả rồi, ai cũng đòi ăn bằng được, cậu còn mấy trăm cân, về giá cả 200 đồng một cân, bao nhiêu tôi lấy bấy nhiêu, tôi muốn ký hợp đồng cung ứng độc quyền với cậu, sau này cá của cậu, Duyệt Tân Lâu bao tiêu hết, 200 đồng một cân, mày điên à, cái thứ cá rác này, ra chợ 10 đồng còn chẳng ai thèm lấy, đồ không biết nhìn hàng, cá sống chất lượng thế này, ngoài thị trường làm gì có. Trần Viễn, đây là 5 vạn đồng tiền cọc, cậu đếm lại đi, tôi cho xe lạnh đến chở cá ngay, số tiền còn lại thanh toán tại chỗ, được. Cô Tần sòng phẳng đấy, thương vụ này tôi nhận, 5 vạn cho mấy con cá rách này á, sao, không phải ông chê à, còn không mau cút đi, mày cứ đợi đấy. Ối giời, Đại bảo, con ngã xuống hố phân à, cá mẹ bảo con lấy đâu, mẹ, đừng nhắc đến cá nữa, thằng Trần Viễn nó làm loạn rồi, nó bán cá cho ông chủ trên phố, 200 một cân đấy, vừa rồi người ta vứt cho nó 5 vạn tiền mặt, tiền đặt cọc đấy, bao nhiêu cơ, 200 một cân, cái ao cá rách đó mà ra được vàng ròng à, 10 mấy vạn đấy, trời đất ơi là trời, đồ ăn cháo đá bát, ăn ở nhà mình, mà giờ thế đấy, kiếm được tiền lại muốn nuốt trọn, đúng thế, nó còn đạp con xuống bùn, mẹ, không thể để nó hời được, thằng danh này cứng cánh rồi, đất ao cá đó là của cả thôn, dựa vào đâu mà nó được phát tài một mình. Đại bảo này, số tiền đó phải là của nhà mình. Đại bảo, tối nay con cầm bao tải đi, ra ao mà vớt, đúng, nửa đêm ra vớt sạch của nó. Thằng Trần Viễn một thân một mình, cản sao nổi mẹ con mình, mai mình trở ra phố bán, 10 mấy vạn đó sẽ là của mình, làm cho nhanh tay vào, đừng để lại dấu vết gì, tối nay phải vét sạch cái ao của nó, vớt đủ chưa đấy, buông ra, cứu tôi với, dám ăn trộm cá của tao à, gan to thật đấy, tôi không có, tôi chỉ đi ngang qua thôi, buông tôi ra, đi ngang qua, cầm bao tải đi ngang qua ao cá của tao à, đi theo tao. Trần Viễn, đồ trời đánh thánh đâm này, buông con trai tao ra mau, hỏi con trai bà đi, nửa đêm nó mò đến nhà tôi làm gì, có gì từ từ nói, đừng động tay động chân, đêm hôm rồi, làm cái trò gì thế này, nó trộm cá, tôi bắt kẻ gian, mày nói bậy, Đại bảo nhà tao hiền lành thật thà, nó thèm vào mấy con cá rách của anh à, đừng có mà ngậm máu phun người, trời đất ơi là trời, bắt nạt người quá đáng rồi, kiếm được tí tiền mà đã làm phách à, oan cho người tốt quá, anh bảo nó ăn trộm cá, bằng chứng đâu, đưa ra đây, không bằng chứng là vu khống đấy, tôi sẽ đi kiện anh, bằng chứng à, Lưu Đại bảo, đây chính là bằng chứng, là anh, chính anh gài bẫy, chính anh bỏ cá vào đó, để hãm hại con tôi, đúng, anh ghen ăn tức ở với nhà này, cố tình hãm hại, hay cho cái trò gài bẫy này. Mày tự nói đi, số cá này có phải mày ăn trộm không? Tôi, nói, mày tự nói đi, số cá này có phải mày ăn trộm không? Tôi, nói. Đêm hôm không ngủ nghe gì à, làm loạn cái gì ở đây, trưởng thôn ơi, bác phải làm chủ cho chúng cháu. Thằng Trần Viễn, bán mấy cái bánh mà vớ bấm đấy, giờ coi ai ra gì nữa, ép cung người ta, cứ khăng khăng bảo Đại bảo nhà tôi ăn trộm cá, đúng đấy. Số cá này rõ ràng là nó tự bỏ vào bao tải để đổ vạ cho con tôi, định bắt nạt người lương thiện à? Đổ vạ à? Lưu Đại bảo, mùi cá tanh nồng trên người cậu, cả bùn đất dính đầy tay cậu cũng là tôi đổ vạ đấy à? Không phải, tôi chỉ đi ngang qua thôi, thôi đi, tưởng mọi người mù cả à? Bao tải đây, dành ra đấy, còn chối cãi gì nữa, bắt quả tang rồi, còn dám giả mồm, đây là nó nhặt bao tải của chúng tôi, câm mồm, còn làm loạn, mai tôi trừ sạch công điểm cả nhà các người. Trần Viễn, buông nó ra trước đi. Trưởng thôn, hôm nay nể mặt ông đấy. Còn lần sau, tôi báo công an bắt người. Hiểu lầm cả thôi. Đại bảo nó chỉ ham chơi thôi, đi mau, giải tán hết đi, mai không đi làm à. Trần Viễn, ao cá dạo này kiếm khá nhỉ. Nhờ phúc của ông cả, chỉ đủ ăn thôi bác, chuyện này đáng ra không nên làm phiền cháu, nhưng mà, cái đường đất đầu làng ấy, cứ mưa là thành cái ao bùn, máy cày còn sa lầy ở đó. Thôn muốn tu sửa lại đường, nhưng quỹ thôn không còn đồng nào, cháu giờ là người làm ăn khấm khá nhất thôn, cháu đứng ra góp trước 1 vạn đi, thôn sẽ dựng bia công đức cho cháu. 1 vạn à, đúng, đường sửa xong rồi, cháu vận chuyển cá cũng tiện hơn, đây là việc tốt cho cả làng. Bác, đừng, cháu rất muốn sửa. Nhưng giờ cháu thực sự không có tiền, không muốn bỏ ra thì có, tiền cháu kiếm được đều dồn hết mua cá giống với thức ăn rồi, cháu đang định mở rộng ao để kéo cả làng cùng làm. Giờ trong tay cháu không còn đồng tiền mặt nào, 1 vạn cũng không rút ra nổi, tiền nằm hết trong hàng rồi, đợi đợt cá này xuất chuồng, cháu nhất định sẽ góp. Cháu cứ lo đại sự của cháu đi, đường này bắt buộc phải sửa, nhưng giờ bác chỉ có thể thuê một con trâu, đợi khi nào cháu kiếm được tiền, nhất định khiến cả làng phải nể phục, đường này nhất định phải sửa, nhưng giờ tôi chỉ có thể thuê một đầu người, đợi tôi kiếm được tiền, nhất định khiến cả làng phải nể phục. Trần Viễn, dừng lại mau, tổng giám đốc Thẩm mang dự án lớn về đây, làng mình sắp phát tài rồi, lại gặp nhau rồi. Trần Viễn, Thẩm Lịch, ông đến đây làm gì?
Quán ăn của Tần Thư dạo này đắt khách nhỉ? Chẳng phải nhờ cái ao cá của ông chống lưng sao? Hôm nay tôi đến đây, chính là để cắt nguồn hàng của cô ta, 300.000, sang nhượng ao cá cho tôi. Không bán, Trần Viễn, ông Thẩm đã hứa rồi. Chỉ cần có được ao cá, ông ấy sẽ bỏ tiền sửa đường cho làng. Đây là việc phúc cho cả làng đấy. Đúng đấy Trần Viễn, trời mưa đường xá không đi nổi. Ông không thể chỉ lo làm giàu cho mình được. Trần Viễn, chúng tôi cầu xin ông đấy. Ông nhượng lại ao cá đi. Thẩm Lịch làm việc chỉ cốt nhanh, chẳng bao giờ mang khoa học. Với tính cách của hắn chắc chắn sẽ vì chạy sản lượng mà đổ thức ăn vô tội vạ, để tiết kiệm điện mà tắt máy sục khí thì được đấy, vì dân làng, tôi nhường. Biết điều đấy. Nhưng 30 vạn cá, chỉ tính giá 20 vạn thôi. Phí chuyển đi là 10 vạn. Phải thêm một điều khoản miễn trách nhiệm nữa. Sau khi ký bàn giao, cá có xảy ra chuyện gì, đều không liên quan đến tôi, không thành vấn đề. Ký hợp đồng đi, chỉ cần tôi lấy được cái ao này, Tần Thư sẽ phải cầu xin tôi cung cấp hàng. Thẩm tổng, ông đã cầm hợp đồng ao cá rồi. Thế chuyện sửa đường cho thôn thì sao? Lũ dân nghèo hèn hạ các người mà cũng đòi tôi bỏ tiền sửa đường à? Thẩm tổng, chẳng phải trước đó ông đã hứa với tôi sao? Đó là tôi lừa các người thôi, không nói thế, thằng danh đó sao chịu buông tay, nằm mơ đi. Hừ. Đây là kẻ lừa đảo. Tôi hồ đồ quá. Tôi hại Trần Viễn rồi. Trần Viễn ơi, tôi có lỗi với cậu quá, tôi bị hắn lừa rồi, để ông mất trắng ao cá rồi. Trưởng thôn, bác đừng vội, chuyện này chưa xong đâu. Trưởng thôn, bác bình tĩnh, chưa kết thúc đâu. Tiểu Kim, tỉnh lại đi, đến lúc đổi chỗ ngủ rồi. Ngày mai sẽ có kịch hay để xem. Tao bỏ 300.000 mua cả ao cá chết. Tổng giám đốc Thẩm, tối qua tôi thấy Trần Viễn lảng vảng ở ao, chắc chắn là nó bỏ độc. Đi tính sổ với nó thôi. Giữ nó lại cho tôi. Trần Viễn, mày dám bỏ độc à? Phá ao cá của tao, chính là nó. Tối qua tôi tận mắt thấy. Trần Viễn, mày chặn đường sống của nhà này, đồ ích kỷ. Lưu Đức Tài, bằng chứng đâu? Mọi người xem, đế giày nó dính bùn ao kìa. Đây là bằng chứng thép, nhân chứng vật chứng đủ cả. Một là đền tao 300.000, hai là ký vào đây nhận tội rồi đi tù. Trần Viễn, đền tiền cho xong chuyện đi, đỡ phải khổ. Thẩm Lịch, trong hợp đồng có điều khoản miễn trừ trách nhiệm đấy. Cá chết không liên quan đến tôi, đó là chết tự nhiên. Mày là kẻ bỏ độc, hôm nay không ký cũng phải ký, là bỏ độc hay do nước? Đợi chuyên gia đến là rõ. Ông Thẩm, đừng nghe nó lừa. Thằng nhà quê ấy thì quen biết gì chuyên gia, nó chỉ muốn kéo dài thời gian, đánh cho nó ký thì thôi, thế à? Ông Thẩm, đừng nghe nó lừa. Thằng nhà quê ấy thì quen biết gì chuyên gia, nó chỉ muốn kéo dài thời gian, đánh cho nó ký thì thôi, thế à? Chị Tần, nhờ chị mời giúp tôi chuyên gia thủy sản uy tín. Thẩm Lịch tiếp quản, cá chắc chắn chết, tôi cần chuyên gia giám định, cậu chắc chắn cá sẽ chết. Thẩm Lịch không dễ đối phó đâu, yên tâm, thứ hắn lấy chỉ là cái vỏ rỗng. Cá chết, hắn phải tự gánh lấy. Giáo sư Lý, vất vả cho ông quá. Trần Viễn khách sáo quá, tôi vừa qua ao cá rồi, tôi đã lấy mẫu xét nghiệm rồi. Xét nghiệm cái gì? Ông là ai? Tôi là Lý Kiến Quốc, từ Viện Nghiên cứu Thủy sản tỉnh. Đây là thẻ công tác của tôi và báo cáo kiểm tra tại hiện trường. Đàn cá không có dấu hiệu trúng độc, không có vết thương, chỉ số nước hoàn toàn bình thường. Nguyên nhân chết là do tế bào lão hóa cực độ, là chết già tự nhiên, không thể nào. Rõ ràng tối qua vẫn khỏe mạnh, sao có thể chết già hết sạch trong một đêm? Không thể. Trần Viễn, mày giỏi lắm, dám bỏ tiền thuê chuyên gia giả về lừa tao à? Tao giết mày. Hồ đồ, báo cáo của tôi có hiệu lực pháp lý. Ông dám nghi ngờ uy tín của Viện Nghiên cứu tỉnh sao? Nếu ông Thẩm thấy báo cáo của tỉnh không đáng tin, vậy báo cáo của trạm kỹ thuật nông nghiệp huyện thì sao? Nếu ông Thẩm thấy báo cáo của tỉnh không đáng tin, vậy báo cáo của trạm kỹ thuật nông nghiệp huyện thì sao? Bà con nghe đây, từ khi Thẩm Lịch tiếp quản ao cá, để cá mau lớn, hắn đã đổ tới 5 tấn thức ăn trong 3 ngày. Lại còn vì tiết kiệm tiền điện, trời nóng thế này mà không thèm bật máy sục khí, 5 tấn thức ăn, cá không bội thực mà chết mới lạ, nhiệt độ cao, thiếu oxy lại thêm khó tiêu, cá không chết mới là lạ đấy. Ông Thẩm, ông nuôi cá kiểu gì thế? Đây là nhồi vịt thì có, ép cá lớn nhanh rồi chết ngắt cả lũ, giờ lại quay sang cắn ngược tôi, vu khống tôi đầu độc. Ông Thẩm, chuyện này, ông bớt ngậm máu phun người đi, hóa ra là tự mình làm bậy, làm chết cá, giờ lại muốn đổ vạ cho người khác, đúng là mặt dày, tất cả im mồm cho tao. Trần Viễn, đừng có đắc ý. Dù không phải đầu độc, thì cá cũng chết sau khi bán cho tao. Hợp đồng giấy trắng mực đen ghi rõ, mày phải đảm bảo chất lượng cá, trong hợp đồng có điều khoản miễn trừ. Cá chết tự nhiên thì tôi không chịu trách nhiệm, thế mà gọi là chết tự nhiên à? Đây là vấn đề chất lượng, tao không chỉ bắt mày trả lại 30 vạn tiền mua cá, mà còn phải bồi thường 50 vạn tiền vi phạm hợp đồng, không thì ra tòa mà nói chuyện. 50 vạn, thế này là dồn người ta vào chỗ chết mà. Trần Viễn, hôm nay mày nôn ra 80 vạn. Không thì giao nhà và đất đai cho tao. Bằng không,
tao cho mày biến khỏi cái thôn này. 80 vạn, ông tham quá đấy. Ông quên rồi à, xem điều cuối trong hợp đồng đi. Điều cuối nào? Đừng có giở trò ma mãnh ở đây, xem ra ông Thẩm đây hay quên thật. Trưởng thôn, phiền bác đọc cho mọi người nghe, điều cuối trong phụ lục hợp đồng, viết cái gì thế? Để tôi xem nào, giấy trắng mực đen ghi rõ đây này, kể từ ngày ký biên bản bàn giao, quyền sở hữu ao cá và đàn cá, cùng quyền quản lý thuộc về ông Thẩm Lịch, mọi tổn thất do ông Thẩm Lịch quản lý không tốt gây ra, ông ấy phải chịu hoàn toàn trách nhiệm, không liên quan đến Trần Viễn, nghe rõ chưa? Quản lý kém thì tự chịu, ông tự làm cá chết ngạt, còn muốn đổ vấy à? Nói bậy, dù là tôi quản lý thì cũng là nó bán cho tôi, cá vốn dĩ đã có bệnh rồi, đây gọi là lỗi chất lượng bẩm sinh, cá có bệnh. Thẩm Lịch, ông quên rồi à? Tờ giấy khác mà ông từng ép tôi ký, mọi người nhìn cho rõ đây, đây là chữ ký tay của Thẩm Lịch, giấy xác nhận bàn giao, trên này viết rành rành ra đây, xác nhận lúc nhận cá, đàn cá khỏe mạnh, không vấn đề gì. Thẩm tổng, giấy này sao ông lại ký vào? Sao? Không nhớ ra à? Hồi đó ông sợ tôi đổi ý không bán, nên ép tôi phải ký thêm, điều khoản sống chết tự chịu. Ôi ơi, tự đào hố chôn mình rồi, thật buồn cười quá đi. Thẩm tổng, giấy trắng mực đen ông ký cả đấy, giờ ông lại chạy đến đây ăn vạ à? Tưởng người làng này dễ bắt nạt lắm sao? Trần Viễn, mày dám chơi tao à? Chơi ông, đây gọi là tự làm tự chịu, do ông tham lam không biết đủ, vì muốn cá béo nhanh mà làm chết hết cả lũ, giờ còn muốn tôi đền 80 vạn, nằm mơ đi. Thẩm tổng, hợp đồng này bất lợi cho chúng ta quá, hay là mình rút trước đi? Rút cái gì mà rút, tao lăn lộn ở cái trấn này bao năm nay, chưa từng phải chịu cái kiểu thiệt thòi câm nín này, hợp đồng thì tính là cái gì, hôm nay tiền này, ông có muốn cũng phải đưa, không muốn cũng phải đưa, dám đắc tội với Thẩm tổng à, chán sống rồi hả? Dám đắc tội với Thẩm tổng à, chán sống rồi hả? Thẩm Lịch, ông định làm gì? Giữa ban ngày ban mặt, ông định cướp ngày đấy à? Thẩm Lịch, ông thử động vào xem, hôm nay chỉ cần ông dám đụng vào một viên gạch ở đây, tôi đảm bảo ông không yên thân đâu, tao không sợ đâu nhé, đập cho tao, dỡ sạch cái sân rách này cho tao, xem nó có chịu nhả tiền ra không. Tất cả dừng tay lại, thằng họ Thẩm kia, ông quá quất lắm rồi. Được, thử động vào Trần Viễn xem, trước thì lừa chúng tôi chuyện làm đường, giờ lại đến đập phá cướp bóc, tưởng Trần gia thôn này không có ai à, dễ bắt nạt thế sao? Các người muốn làm gì? Muốn tạo phản à? Bà con đừng nóng vội, có gì từ từ nói nhảm gì, cút hết đi, cút ra ngoài. Xong rồi, tiêu đời rồi. 300.000 tiền cá, cộng thêm tiền mời chuyên gia, 100.000 tiền công, 400.000 đổ sông đổ bể cả rồi. Lưu Đức Tài, lão già kia, chạy đi đâu? Bà con ơi, đừng động tay động chân, bụng tôi tự nhiên đau quá, tôi phải đi vệ sinh cái đã. Ông Thẩm, đừng ngồi đất, lạnh đấy, tôi thấy ấn đường ông tối sầm lại, có phải dạo này áp lực quá không? Hút thuốc nhiều quá đấy, đừng có giả nhân giả nghĩa ở đây, tôi có lòng tốt nhắc ông thôi, ông tự làm tự chịu, lại còn muốn đổ vạ cho tôi à? Ái thế à, được, đau quá, gãy tay tôi rồi, buông ra mau, chút võ mèo cào của ông mà cũng dám giở trò trước mặt tôi. Nể tình chúng ta quen biết nhau. Đám cá chết trong ao của ông, tôi có thể cho người dọn giúp miễn phí. Khỏi làm ô nhiễm môi trường thôn, dọn giúp miễn phí, ông mà tốt bụng thế sao? Thằng danh này chắc lại đang ủ mưu, định giở cho gì hại tôi đây, đừng hòng, tùy ông, nhưng tôi nhắc trước, cá chết bốc mùi, nếu để bên môi trường biết, tiền phạt không chỉ 800.000 đâu, việc của tôi không đến lượt ông lo, đi thôi. Lưu Đức Tài, đồ ăn cây táo rào cây sung, trưởng thôn, bác nghe tôi giải thích, tôi cũng bị thằng Thẩm Lịch nó lừa. Trần Viễn là cháu ruột của ông đấy, không giúp người nhà thì thôi, lại còn dẫn kẻ xấu ngoài thôn về phá nhà cháu mình, chỉ vì chút tiền bẩn mà bán rẻ cả tình thân, thôn mình sao lại sinh ra thứ bại hoại như ông bằng ngần này tuổi đầu mà sống phí cả đời người. Trần Viễn, cậu thật sự nhất thời hồ đồ thôi, cháu mau xin mọi người giúp cậu đi, từ lúc ông dẫn Thẩm Lịch đến, ép tôi đền tiền, chúng ta đã đoạn tuyệt tình nghĩa rồi, mang lòng tham của ông cút khỏi nhà tôi. Trưởng thôn, bác đừng vội đi, cháu có việc lớn muốn bàn với bác. Viễn à, hôm nay con chịu thiệt thòi rồi, cái thằng khốn nạn đó, để tôi về họp thôn, phải phê bình nó trước toàn dân. Bác ơi, thôi bỏ qua nó đi, cháu muốn hỏi bác việc này, cái ao cá của Thẩm Lịch giờ hỏng hẳn rồi, thôn mình định xử lý thế nào ạ? Bác cho cháu thầu lại cái ao đó đi. Cái gì, cháu điên à? Đó là cái hố độc đấy, giờ cá chết đầy ra, người ta đi qua còn chẳng dám bén mảng, cháu thầu về làm gì, ném tiền qua cửa sổ à? Nghe chắc nói này, bác, cháu có cách cải tạo lại nguồn nước, chỉ cần bác cho cháu thầu giá đất hoang thôi, cháu đảm bảo không chỉ cứu được ao, mà sau này kiếm được tiền, cháu còn đưa cả thôn mình cùng thoát nghèo làm giàu, được lắm cháu à? Bác không nhìn lầm người, chỉ vì tấm lòng này của cháu, cái ao này bác quyết định cho cháu thầu với giá rẻ nhất. Thằng Viễn được đấy, nói là làm, rất ra việc, mới có mấy ngày, nước chết đã thành nước sống rồi. Ôi giời đất ơi, thằng bé này rắc cái giống gì xuống ao thế không biết, cái ao chết tiệt đó, thế mà nó làm cho sống lại được thật. Cá to bằng bắp đùi tôi rồi, không được, cái đường làm giàu này, không thể để nó hưởng một mình được, hút với trả thuốc, chỉ biết hút. Ông có biết không hả, thằng cháu quý hóa của ông sắp phát tài rồi đấy, bà bị thần kinh à? Thằng Trần Viễn nó nhận cái ao thối đó, cho nó lỗ sặc máu đi là vừa, nói nhảm nhí, tôi tận mắt nhìn thấy rồi, cái ao đó giờ nước trong vắt, cá bên trong bơi lội tung tăng cả
cả lên, chắc chắn trong tay nó có bí quyết làm cá sống lại. Gì cơ? Sao có thể thế được? Đến chuyên gia trên tỉnh, còn bảo ao đó bỏ đi rồi mà. Chuyên gia cái nỗi gì? Thầy thằng Trần Viễn ngày trước vốn là tay nuôi cá có nghề, biết đâu đấy, nó được để lại bí kíp gia truyền rồi. Nếu mình lấy được bí kíp đó thì kiếm được khối tiền đấy. Nếu mình lấy được bí quyết đó thì khối tiền chứ chẳng chơi. Ông nhà, ông nhìn kỹ chưa đấy? Thằng danh đó giấu bí quyết ở đâu? Dục gì mà dục, dục như đòi nợ ấy. Tối om như hũ nút thế này, chỉ toàn nước với bùn, làm gì có bóng dáng bí quyết nào. Không thể nào. Ban ngày tôi tận mắt thấy nó rắc gói bột xuống nước, nước sôi sùng sục lên, cá nhảy lên hết cả, chắc chắn chìm dưới đáy rồi. Vì cái cây hái ra tiền này, tôi liều mình xuống mò xem sao. Chỉ cần tìm được bã thuốc đó, đem đi kiểm nghiệm thì món hời này là của mình. Ông làm nhanh lên, đừng lề mề. Bà nó ơi, tôi sợ thấy rồi, trơn tuột à, chắc là túi đựng bí quyết rồi. Ôi mẹ ơi, ma nước. Quái gở quá, dưới nước có yêu quái, kéo tôi lên mau. Ông gào cái gì mà gào, muốn gọi cả làng đến à? Chân tôi bủn rủn hết cả rồi, cứ như có cái gì đó đang ghi chặt lấy tôi ấy. Đúng là đồ vô dụng, đến lúc cần thì lại hỏng việc. Cậu, mợ, đêm hôm khuya khoắt không ngủ nghe gì à? Cậu, mợ, đêm hôm khuya khoắt không ngủ nghe gì à? Ôi giời đất ơi, lại mò đến ao tôi để ăn vụng à? Ơ kìa, mợ cũng xuống dưới đó cơ à? Trần Viễn, đêm hôm giả thần giả quỷ định dọa ai đấy? Mau kéo chúng tôi lên, kéo các người lên. Ban ngày chẳng phải các người bảo cái ao này của tôi là chỗ làm ăn thua lỗ à? Giờ lại thèm thuồng đám cá trạch trong ao tôi rồi à? Nói bậy, chúng tôi chỉ đi ngang qua thôi, không may ngã xuống, đi ngang qua thôi, đi ngang qua mà lại ra tận giữa ao à? Tôi thấy các người đến để ăn trộm thì có, cậu đừng có mà ngậm máu phun người. Chúng tôi là bề trên của cậu đấy. Lúc các người tính kế chiếm nhà thầy tôi để lại, sao không nghĩ mình là bề trên đi? Giờ thấy ao cá tôi khấm khá lên, lại mò đến đây làm trò trộm cắp, không cút ngay tôi báo công an đấy, để cả làng này đến xem bộ dạng trộm cắp của hai người. Muốn cướp của tôi à? Cứ chờ đến mà xem. Nể tình bố cháu từng giúp bác ngày trước, bác cho cháu vay 5 vạn đồng xoay sở với. Cháu gái à? Không phải chú không muốn giúp, mà thằng Thẩm Lịch nó đã thâu tóm 6 phần cổ phần quán ăn của cháu rồi. Nó đã tuyên bố rồi, đứa nào dám cho cô Tần Thư vay tiền là đối đầu với nó. Chú Tiền ơi, chú không thể thấy chết không cứu được. Thôi đi, cô về đi, cái quán nhỏ này của tôi không đắc tội nổi với cái loại như Thẩm Lịch đâu. Tiễn khách, họ hàng bạn bè đều tránh mặt tôi chỉ còn cách tìm cậu ấy, nhưng cậu ấy có tiền không nhỉ? Thôi kệ, giờ đành phó mặc cho số phận vậy. Tần Thư, đêm hôm khuya khoắt thế này, sao cô lại chạy ra ao cá? Trần Viễn, tôi không còn nơi nào để đi nữa rồi, vào trong đi, ngoài này gió lắm. Đã xảy ra chuyện gì? Cô Đường Đường là bà chủ quán ăn cơ mà, sao chị lại ra nông nỗi này? Nhà hàng sắp không còn là của tôi nữa rồi. Thẩm Lịch lén thu mua cổ phần lẻ, giờ hắn nắm trong tay 6 phần cổ phần rồi, hắn ép tôi phải bàn giao nhà hàng trong 3 ngày. Hắn tham lam thật đấy. Chị muốn mua lại số cổ phần đó à? Còn thiếu bao nhiêu? 500.000. Tôi chạy đôn chạy đáo khắp nơi, lại lục khắp trốn, nhưng Thẩm Lịch đã đánh tiếng rồi, chẳng ai dám cho tôi vay lấy một xu. Tôi thực sự đường cùng rồi. 500.000 không phải số tiền nhỏ, tôi biết chứ. Tôi tìm cậu không phải để ép cậu đưa tiền, tôi chỉ là trong lòng uất ức quá, muốn tìm người tâm sự thôi. Cái ao cá này cũng là đống đổ nát thôi, tôi cũng chẳng dành dụng được bao nhiêu. Trần Viễn, cậu làm gì thế? Đây là toàn bộ vốn liếng của tôi, chị cầm lấy mà xoay sở trước đi. Không được, đây là vốn để cậu làm lại từ đầu, tôi không thể nhận. Hơn nữa, số này còn thiếu xa mới đủ 500.000, cầm lấy đi. Trước đây chị từng giúp tôi, giờ chị gặp nạn, tôi không thể khoanh tay đứng nhìn. Nhưng cậu đưa hết tiền cho tôi rồi, thế cô tính sao? Tôi giữ lại 200-300 rồi, đủ mua cá giống với ăn uống. Chỉ cần ao cá còn đó, tôi không chết đói được đâu. Trần Viễn, số tiền này tôi coi như vay anh, chỉ cần Tần Thư tôi qua được ải này, tôi nhất định trả anh gấp đôi. Thẩm Lịch muốn nuốt chửng nhà hàng, không dễ thế đâu. 500.000 thiếu hụt đó, chúng ta cùng nghĩ cách. Lúc tôi tuyệt vọng nhất, ai cũng tránh tôi như tránh tà, chỉ có Trần Viễn dốc hết vốn liếng giúp tôi. Sáng mai trời sáng, tôi đi cùng cô gặp Thẩm Lịch, tôi muốn xem thử hắn có lấy được Duyệt Tân lâu không. Tôi bán rẻ ao cá rồi, chỉ gom được 80.000, còn xa mới đủ 500.000. Thẩm Lịch sắp dẫn người đến tiếp quản rồi, số tiền này chẳng bỏ bèn gì với hắn. Cha, tưởng ai đang làm sang ở đây chứ, hóa ra là thằng cha bán trạch hôi hám. Thẩm ông chủ đến rồi, thế là xong đời rồi. Thằng nhãi đó là ai thế? Xách cái túi rách mà đòi cứu nhà hàng chúng ta. 8 vạn đồng hả Trần Viễn? Chắc cậu bán cả cái ao cá rách nát lẫn bùn dưới đáy rồi nhỉ? Số tiền này đủ để ăn một bữa nấm cháp phổ trắng ở quán này không? Thẩm Lịch, quán này vẫn là của Tần Thư, chưa đến lượt ông sủa bậy ở đây, sắp là của tôi rồi. Tần Thư, hạn tôi cho cô đã hết, không đưa ra được 50 vạn thì hôm nay cút ngay cho tôi. Thẩm Lịch, ông thật hèn hạ, ông ngấm ngầm giở trò cắt đứt nguồn vốn của tôi, còn ra dáng đàn ông không? Thương trường như chiến trường, thắng làm vua, thua làm giặc. Giờ cô quỳ xuống cầu xin tôi, biết đâu tôi còn giữ cô lại, ở lại rửa bát trong bếp, câm cái miệng thối của ông lại. Quán này, một chiếc đũa ông cũng đừng hỏng lấy đi. Sao nào, thằng nhà quê này muốn ra mặt thay cô ta à? Lấy gì mà ra mặt, chỉ dựa vào số tiền 8 vạn đồng tanh mùi cá của cậu à? Trong 3 ngày, đúng 3 ngày thôi, tôi sẽ rót 50 vạn vào đây, nắm trọn quyền kiểm soát quán này. Trong 3 ngày, đúng 3 ngày, tôi sẽ đổ vào 500.000, thâu tóm toàn bộ quyền kiểm soát quán này. 500.000 đấy, nó chỉ là thằng nuôi cá, đào đâu ra lắm tiền thế? Nếu mày kiếm được 500.000, tao, Thẩm Lịch, từ nay gặp mày lần nào sẽ gọi mày bằng ông. Tao không có đứa cháu bất hiếu như mày. 3 ngày nữa
cầm cổ phần cút đi, đừng hòng bén mảng đến quán này nữa, để tao xem mày có bản lĩnh gì mà đòi làm trời. Tần Thư, cô cứ theo thằng vô dụng này mà chết đi. Tần Thư, giờ cô mà bỏ thằng nhãi này theo tôi vẫn giữ lại cho cô chút cổ phần, cô định đâm đầu theo nó thật đấy à? Trần Viễn đã dốc hết vốn liếng giúp tôi, Tần Thư, không phải kẻ vong ơn bội nghĩa, tôi tin cậu ấy, cùng lắm làm lại từ đầu, được, đôi gian phu dâm phụ các người, 3 ngày nữa xem các người chết thế nào. Trần Viễn, vừa rồi, cảm ơn cậu đã giải vây cho tôi, nhưng mà, 500.000, chúng ta biết đào đâu ra? Tôi cũng không biết nữa, hả? Vừa nãy chẳng phải anh rất chắc chắn sao, bảo 3 ngày là gom đủ tiền, lúc đó không thể để mất khí thế được, còn tiền nong thì đành tính sau vậy. Trời ơi, hóa ra anh ấy chỉ đang làm màu. 50 vạn này biết lấy đâu ra đây? Trần Viễn, tao vừa đi nửa đường mới nghĩ lại. Thằng lừa đảo bán trạch như mày, chỉ giỏi cái mồm, nói suông không bằng chứng. Hôm nay ta ký giấy trắng mực đen, lập tờ sinh tử trạng, giao kèo cá cược. Thẩm Lịch, ông định dồn Trần Viễn vào đường cùng sao? Nhìn điều khoản kia kìa, 3 ngày không đủ 50 vạn, Trần Viễn phải tự chặt hai tay, tài sản đều thuộc về Thẩm Lịch. Thẩm Lịch, ông đúng là đồ điên, nhà hàng này là của tôi, nợ tiền cũng là tôi nợ, không liên quan đến Trần Viễn, ông dựa vào đâu mà đòi mạng anh ấy? Tân Thư, giờ mới biết sót à, muộn rồi, vừa nãy nó chẳng ngông cuồng lắm sao, chẳng phải đòi bỏ 50 vạn mua cổ phần của tôi sao? Ký đi, Trần Viễn, anh điên rồi à, 10 vạn ông còn chẳng có. Tân Thư, đừng hoảng, tôi biết mình đang làm gì. Thỏa thuận này tôi ký, nhưng tôi phải thêm điều kiện. 3 ngày nữa, nếu tôi ném 50 vạn vào mặt ông không chỉ phải giao cổ phần, cút khỏi quán, mà còn phải ở ngay sảnh này, trước mặt mọi người, quỳ xuống dập đầu nhận lỗi với tôi. Được, thằng nhà quê không biết sống chết, tao nhận kèo này, để tao xem, 3 ngày nữa, mày lấy đâu ra 50 vạn, Thẩm Lịch, ông đừng có quá đáng. Dù có tán ra bại sản, tôi cũng sẽ giúp Trần Viễn gom đủ tiền. Nếu cậu ấy thua, tôi, Tần Thư, sẽ chết cùng cậu ấy. Còn quán này, ông đừng hòng lấy một xu. Được, thằng nhà quê không biết sống chết, tao nhận kèo này, để tao xem, 3 ngày nữa, mày lấy đâu ra 50 vạn. Thẩm Lịch, ông đừng có quá đáng. Dù có tán ra bại sản, tôi cũng sẽ giúp Trần Viễn gom đủ số tiền này. Nếu cậu ấy thua, tôi, Tần Thư, sẽ cùng chết với cậu ấy. Cái quán này, ông đừng hòng lấy được một xu. Bà chủ Tần phen này chơi tất tay rồi, đến cả mạng cũng đem ra đánh cược. Đúng là đôi uyên ương cùng chung số phận, tình nghĩa sâu nặng thật. Vậy thì tao cũng rộng lòng từ bi, 3 ngày nữa, tao sẽ dẫn người đến lấy mạng hai đứa bay. Trần Viễn, chúng ta không còn đường lui nữa rồi. Đừng sợ, trời không tuyệt đường sống của ai đâu, cộng thêm 8 vạn tiền mặt này, cũng chưa được 10 vạn, để đấu ván bài sinh tử 50 vạn này, chỉ còn biết trông cậy vào nó thôi. Tiểu Kim, chúng ta có giữ được mạng hay không? Lần này trông cậy cả vào mày đấy, 1 vạn 2.000. Không đủ, còn thiếu xa quá. Ai? Tiểu Kim, chúng ta có lật ngược thế cờ được không? Tất cả nhờ vào mày, biến thêm nhiều cá quả ra đây, để chúng ta đi đổi tiền. Trần Viễn, có chuyện lớn rồi. Tôi vừa ở chợ về. Thằng cha Thẩm Lịch khốn kiếp, hắn liên kết với tất cả thương lái trong trấn, ép giá thu mua cá quả, từ 200 đồng một cân, ép xuống còn có 20 đồng. Hắn thả chịu lỗ. Cũng quyết dồn chúng ta vào đường cùng. Giờ chẳng ai dám mua cá của chúng ta nữa. 3 ngày gom đủ 500.000 là không thể. Trần Viễn, tại tôi cả. Nếu không phải vì giúp tôi, anh đã chẳng ký bản hợp đồng cá cược đó. Nếu thua, ao cá của anh, mọi thứ của anh sẽ mất hết. Hay mình đi cầu xin Thẩm Lịch đi, hủy bỏ hợp đồng đó được không? Dù tôi có phải thế chấp quán ăn cho hắn. Tân Thư, nhìn tôi này. Hợp đồng đã ký rồi, thằng tiểu nhân như Thẩm Lịch sẽ không bỏ qua đâu, tin tôi đã dám ký, thì ắt có cách, em ra ngoài canh cửa giúp tôi, đừng để ai vào, được không? Tin tôi đi, tôi đã dám ký, thì ắt có cách, em ra ngoài canh cửa giúp tôi, đừng để ai vào, được không? Đừng giả vờ ngủ nữa, đồ lười này, nếu không gom đủ tiền, tôi lấy gì mà ăn nữa? Sau này chẳng ai mua đồ ngon cho cậu đâu, đợi chủ nợ đến xiết nhà. Tôi chỉ còn cách ném cậu xuống rãnh nước bẩn sau núi, ở đó có con chuột cống, to bằng cái phích, lông đen xì, chuyên khoái ăn thịt cóc vàng đấy. Á, Tiểu Kim không muốn xuống rãnh đâu. Tiểu Kim sợ chuột cống lắm. Tiểu Kim sẽ giúp chủ nhân, nhưng chủ nhân kiếm được tiền phải mua đồ ăn cho Tiểu Kim đấy, không được lừa đâu nhé, ngoắc tay nào, không bao giờ lừa cậu. Tiểu Kim, chủ nhân. Tiểu Kim chẳng còn chút sức lực nào nữa. Đợi tôi bán xong mẻ cá trên này, sẽ mua nhân sâm cho cậu, nhân sâm không ăn thua đâu. Tiểu Kim cần vàng cơ, chỉ cần 30 lượng vàng ròng là Tiểu Kim có thể dùng phép tìm kho báu. Đến lúc đó chủ nhân muốn bao nhiêu tiền cũng có, 30 lượng vàng ròng, giờ chợ thủy sản ngoài trấn, chẳng ai chịu mua cá của tôi cả, đến tiền mua bột mì tôi còn chẳng có, lấy đâu ra vàng ròng bây giờ? Tiểu Kim không lừa anh đâu, không có vàng, Tiểu Kim không giúp anh tìm được đâu, bảo bối, chủ nhân, tôi ngửi thấy rồi, ngay hướng kia kìa, mùi vàng nồng lắm, số lượng nhiều lắm, chắc chắn đủ 30 lượng. Đó là hướng nhà cũ của tôi. Mẹ tôi từng bảo, nhà có số vàng tổ tiên để lại. Nhưng sau bị nhà Lưu Đức Tài chiếm mất nhà.
Tôi cứ tưởng bị chúng lấy mất rồi, chắc chắn chúng chưa tìm thấy đâu. Mùi vàng vẫn còn nguyên, vẫn chôn dưới đất đó. Chủ nhân, mình mau đi lấy về đi. Tiểu Kim đói quá. Chiếm nhà tôi bao nhiêu năm nay, ngay cả đồ mẹ tôi để lại, chúng cũng muốn chiếm làm của riêng. Món nợ này hôm nay phải tính cho rõ. Mày đến đây làm gì? Mợ, con đến thăm mợ. Đừng gọi tao là mợ, nhà này không có loại phá gia chi tử như mày. Cái ao cá bố mẹ mày để lại cho mày đấy, chắc là sắp trắng tay rồi chứ gì. Hôm nay chạy đến đây, có phải định hỏi vay tiền không? Tôi nói cho mà biết, một xu cũng không có đâu, tôi không đến để vay tiền. Đây là cá tôi mới bắt từ ao cá lên. Biếu mợ với cậu ăn cho tươi. Mày mà tốt bụng mang cá đến à? Ông chủ Thẩm đã nói rồi, ai giúp mày là đối đầu với ông ấy. Mày mang cá đến đây, chắc là muốn ăn vạ ở lại nhà này chứ gì. Mợ đa nghi quá rồi. Tôi chỉ thấy trước kia có chút hiểu lầm, muốn hòa giải với hai người thôi. Chủ nhân đang ở dưới chân mợ đấy, gốc cây hòe già, hướng đông 3 bước, vàng ở dưới đó. Mày có ý gì? Mang con cá chết đến trêu chọc tao à? Đồ đã biếu rồi còn đòi lại, không biết phép tắc à? Cá này là biếu người lớn, nhưng mợ không xứng với hai chữ đó. Đồ không có giáo dục này, được hơi còn làm bộ làm tịch. Cái sân này là của nhà tao, mày cút ngay cho tao. Tôi cút đi à? Trên giấy tờ nhà này vẫn ghi tên bố tôi đấy. Nhà họ Lưu các người chiếm giữ 5 năm rồi, một đồng tiền thuê cũng không trả. Bớt nói nhảm, để con cá lại, coi như tiền lãi hôm nay. Đánh người rồi, cháu đánh mợ rồi. Bà con ơi ra xem đi, thằng nợ đời này định cướp của. Cứ việc gào lên đi, đồ đạc nhà họ Trần tôi trong cái nhà này, tôi sẽ lấy lại đủ cả. Về bảo với Lưu Đức Tài, dọn dẹp nhà cửa đi, chuẩn bị mà cuốn gói đi. Giấy tờ nhà này vẫn ghi tên bố tôi. Nhà họ Lưu các người chiếm 5 năm rồi, chưa trả một đồng tiền thuê nào. Bớt nói nhảm, để cá lại, coi như tiền lãi hôm nay. Đánh người, cháu đánh mợ rồi. Bà con ơi ra xem đi, thằng nợ đời này định cướp của. Cứ gào lên đi, đồ đạc nhà họ Trần tôi trong nhà này, tôi sẽ lấy lại đủ cả. Về bảo với Lưu Đức Tài, dọn dẹp nhà cửa đi, chuẩn bị dọn đi thôi. Trẻ con làng mình đi học, phải đi bộ 10 mấy dặm đường núi. Cháu muốn xây cho làng một ngôi trường tiểu học, xây trường học. Viễn, chắc không đùa chú đấy chứ. Chuyện lớn thế này, sao cháu dám đùa ạ? Tốt, tốt quá rồi. Đây là kế sách 100 năm của làng ta đấy. Viễn này, về chỗ xây trường, cháu đã nhắm được chỗ nào chưa? Cháu cũng đã xem được một chỗ, khoảnh đất hoang phía đông ngôi nhà cũ của cháu, đất đai bằng phẳng, diện tích cũng vừa vặn. Phía đông nhà cũ đúng là chỗ tốt, nhưng mà cái sân nhà cũ đó, chẳng phải bây giờ Lưu Đức Tài đang ở đó sao? Đó là nhà cũ bố mẹ cháu để lại, bị nhà cậu cháu chiếm giữ bao nhiêu năm nay. Tờ giấy năm xưa nhà đó viết chẳng có giá trị gì cả, ở ủy ban xã vẫn còn lưu giữ bản gốc giấy tờ nhà đất của bố cháu. Viễn, cháu cứ yên tâm, nhà này là của cháu, không ai cướp được đâu. Vậy cháu đa tạ bác trưởng thôn đã phân xử công bằng. Ối dào, thằng sao chổi này còn dám vác mặt đến đây à? Ối dào, thằng sao chổi này còn dám vác mặt đến đây à? Dắt theo ông trưởng thôn là tưởng cướp được nhà chắc. Vương Thúy Phân, câm miệng lại. Hộ khẩu của Trần Viễn bây giờ đã chuyển về thôn rồi. Đây là khế ước nhà đất của nhà họ Trần ngày trước, bản sao gốc lưu tại thôn. Căn nhà này là của Trần Viễn, cho các người 3 ngày để dọn đi. Dựa vào cái gì? Nó là người ngoài họ, dựa vào cái gì mà đòi lấy nhà? Nhà này chúng tôi ở hơn chục năm rồi, chính là của nhà họ Lưu chúng tôi. Giấy lộn gì thế này? Trần Viễn, đồ sói mắt trắng vô lương tâm. Mẹ mày chết sớm, là ai cho mày miếng cơm ăn? Giờ mày ra ngoài kiếm được tiền, lại muốn dồn cậu ruột vào đường cùng à? Công nuôi dưỡng à? Ngày bố mẹ tôi gặp nạn, xưởng phát 500 đồng tiền tuất, hai người nuốt trọn hết cả. Các người đuổi tôi ra nhà củi sau vườn, bắt tôi tranh cơm thừa với chó. Lưu Đức Tài, thế mà gọi là công nuôi dưỡng à? Ông trời không có mắt mà. Cháu ngoại lại muốn bức tử cậu mợ rồi. Tôi không sống nữa đây. Hôm nay đứa nào động vào nhà này, tôi treo cổ chết ngay trước cửa. Thất thúc công, sao bác lại đích thân tới đây? Tôi không tới thì cơ nghiệp nhà họ Trần này sắp bị người ngoài chiếm sạch rồi. Thất thúc công, bác nói thế mà nghe được à? Chúng cháu cũng là họ hàng bên U Thằng Viễn mà. U Thằng Viễn họ Lưu, ông Lưu Đức Tài cũng họ Lưu, nhưng đây là Trần gia thôn. Cái nhà này là cơ nghiệp thầy thằng Viễn để lại. Thằng Viễn là máu mủ nhà họ Trần, nhà này đương nhiên phải thuộc về nó. Ông là người họ Lưu, là người ngoài, chiếm nhà cũ họ Trần 10 mấy năm nay, mà còn ra mồm à? Bà con ơi, mau ra xem thằng Viễn này, thằng con bất hiếu không có lương tâm, nó đâu phải xây trường học gì, nó muốn bức tử hai vợ chồng tôi, khổ thân chúng tôi, ngày xưa từng miếng cơm, từng ngụm nước nuôi nó khôn lớn, giờ nó thành đạt rồi, lại không chừa đường sống cho cậu nó, động thổ cạnh mộ tổ nhà họ Trần, sẽ làm đứt long mạch của Trần gia thôn đấy. Thằng Viễn xây trường là việc tốt, nhưng động vào phong thủy làng là không được. Hôm nay, chừng nào tôi còn sống, thì đừng hòng ai động vào mảnh đất này. Ngôi nhà cũ này là của tổ tiên, họ Trần để lại, cậu dẫn người đến đây đào bới, dân làng ai nấy đều lo lắng, chỗ này liên quan đến vận mệnh cả làng, không thể tùy tiện động chạm. Đúng,
Thất thúc công nói chí phải, tổ tiên chúng ta đều ở đây, động vào nhà cũ, lỡ hỏng phong thủy thì biết làm sao. Thất thúc công, các bác các chú, ngôi nhà này đã bỏ hoang nhiều năm, mái rột tường nứt nẻ cả rồi, cháu thu hồi mảnh đất này không phải để làm giàu cho bản thân, mà là để xây trường học cho trẻ em. Xây trường ở đây là để con em trong làng có chỗ mà học hành, đây là việc phúc đức cho đời sau. Xây trường là tốt, nhưng làng mình nghèo, xây trường xong chúng tôi cũng chẳng nuôi nổi con đi học, tiền học phí, tiền sách vở mỗi kỳ với bà con là khoản chi quá lớn. Phải đấy, nhà tôi có 2 đứa trẻ, riêng tiền học đã không thở nổi rồi, xây trường xong chúng tôi cũng chẳng cho con đi học được. Tiểu Viễn à, không phải, bác không hiểu lý lẽ đâu, nhà nào cũng đang chật vật, cháu dỡ nhà cũ xây trường, lỡ sau này không ai học thì chẳng phải phí cái nhà rồi sao? Hơn nữa trường xây xong, bàn ghế lấy đâu ra, thầy cô lấy đâu ra, nếu chỉ là cái vỏ rỗng, bà con vất vả thế này, để làm gì chứ? Thất thúc công, cháu hiểu nỗi lo của bác, cháu đã bàn bạc với phòng giáo dục trên huyện rồi, trường xây xong, huyện sẽ cử thầy cô về dạy, còn bàn ghế, bảng đen, thiết bị dạy học, cháu xin bỏ tiền túi ra mua hết, thế còn tiền học phí, trường trên huyện, năm nào chẳng thu bao nhiêu khoản, rồi còn tiền sách vở nữa, túi chúng tôi chẳng có mấy đồng, không kham nổi đâu, bà con xem, đây là giấy phép xây trường của chính quyền huyện, giấy tờ đầy đủ cả rồi, bà con xem, đây là giấy phép xây trường của ủy ban huyện, giấy tờ hợp lệ hết rồi, vì bà con còn lo chuyện học hành, hôm nay tôi xin tuyên bố trước mặt mọi người 2 việc, thứ nhất, trẻ em có hộ khẩu tại Trần Gia thôn từ mẫu giáo đến lớp 6 được miễn toàn bộ học phí, bà con không mất một xu nào, mọi chi phí tôi lo hết, miễn hết. Thế thì đỡ biết bao nhiêu, nhà tôi có 2 đứa, một năm tiết kiệm được mấy trăm đấy, thật thế hả chú? Thứ hai, xây trường cần nhiều nhân công, bà con trong thôn ai muốn đến làm tại công trường, tiền công cao hơn thành phố 3 phần, trả lương theo ngày, không nợ một đồng. Chú Viễn nói thật đấy chứ, trả lương theo ngày thật à, lại còn cao hơn 3 phần, ký giấy điểm chỉ, trả tiền tại chỗ luôn. Ông bớt già mồm đi, đúng là kẻ vong ơn bội nghĩa, định đuổi chúng tôi đi à, để độc chiếm gia sản. Ngày trước cậu không nhà không cửa, nếu không phải chúng tôi cưu mang, cậu đã chết đói từ lâu rồi. Lưu Đức Tài, ông bớt kích động mọi người đi, giấy tờ đất này là bố Trần Viễn để lại, đã có đóng dấu đỏ đây rồi, giấy tờ rõ ràng rành mạch, ông chiếm nhà người ta 3 năm nay mà còn mặt mũi đến đây làm loạn à? Chuyện tiền trợ cấp năm đó, cả làng này ai mà chẳng biết. Trưởng thôn, ông nhận được lợi lộc gì từ Trần Viễn mà lại bênh nó chằm chặp thế? Hôm nay chúng tôi nhất quyết không đi, ai dám động vào đất này thì cứ bước qua sát chúng tôi đi. Tiểu Viễn, chú họ vừa rồi hồ đồ quá, xây trường học là việc tốt cho con cháu đời sau, tổ tiên mà biết được chắc chắn sẽ phù hộ cho Trần gia thôn ta. Trần Viễn, cháu là ân nhân lớn của làng ta, ai mà dám cản việc xây trường là đối đầu với cả làng này. Đúng, chúng tôi ủng hộ xây trường. Ông chủ Trần, hôm nay chúng tôi đến giúp chuyển gạch luôn. Bà con nghe đây, Trần Viễn vì con trẻ trong làng ta mà bỏ tiền xây trường, sau này đứa nào dám nói ra nói vào hay cản trở thi công, tôi là người đầu tiên không tha cho nó. Lưu Đức Tài, ông đừng có làm cản ở đây nữa. Thất thúc công, sao bác cũng bênh nó, nhà này là của chúng tôi, chết cũng không dọn đi. Vương Thúy Phân, câm miệng lại, đã cố tình không biết hối cải, thì hôm nay, với tư cách tộc trưởng, Trần gia thôn, tôi triệu tập cả làng họp tộc, phải theo gia quy họ Trần, xét xử công khai việc các người chiếm đoạt tài sản họ Trần. Thất thúc công, bác lú lẫn rồi, tôi họ Lưu, đâu có họ Trần các người họp tộc, dựa vào đâu xét xử người ngoài như tôi, bác không có quyền đó. Được, chính ông cũng nói rồi, ông họ Lưu, không họ Trần, vậy ông còn mặt mũi nào mà chiếm giữ nhà cũ họ Trần? Đây là Trần gia thôn, nhà này là của họ Trần, cơ nghiệp tổ tiên để lại, ông đã không phải người họ Trần thì cút ngay khỏi Trần gia thôn cho tôi. Đây là Trần gia thôn, nhà này là của họ Trần, cơ nghiệp tổ tiên để lại, ông đã không phải người họ Trần thì cút ngay khỏi Trần gia thôn cho tôi. Thưa thất thúc công, cháu không có ý đó, dù sao chúng cháu cũng là người nhà của Trần Viễn. Lưu Đức Tài, lời đó là ông tự nói ra, đã không phải người họ Trần thì không có tư cách ở đây, về thu dọn đồ đạc mà đi ngay, nếu trước khi mặt trời lặn không dọn đi, tôi sẽ gọi thanh niên trong thôn đến dọn giúp ông, tự làm tự chịu, cuối cùng cũng dẹp được kẻ ngáng đường, chỉ cần lấy lại được nhà cũ, kim khí nhập thể, đường thông của Tiểu Kim sẽ mở hoàn toàn. Đa tạ thất thúc công ủng hộ, hôm nay mọi người về chuẩn bị đi, sáng mai đội thi công vào việc đúng giờ. Được, Viễn, chật giỏi lắm, không quên gốc gác, mọi người giải tán đi, đừng làm chậm tiến độ của đội thi công. Tiểu Kim, ra đây đi, chủ nhân ở góc đông nam, dưới đất có động tĩnh, đào nhanh lên. Ban ngày lão Lưu Đức Tài cứ dòm ngó chỗ này, chắc chắn không có ý tốt. Tìm thấy rồi, di vật của mẹ để lại, cuối cùng cũng thấy lại ánh mặt trời. Đây là thư mẹ để lại cho con. Viễn con à, khi con đọc được lá thư này, có lẽ mẹ không còn nữa rồi. Số vàng trong hòm là mẹ để dành cho con, đủ để con sống yên ổn cả đời. Mẹ chỉ lo hết là con thôi, con phải nhớ kỹ, tuyệt đối đừng tin nhà cậu con. Bề ngoài chúng tỏ ra quan tâm, hỏi han, thực chất là lòng lang dạ thú, tâm địa bất chính, luôn nhăm nhe tài sản nhà mình. Cậu đúng là, mẹ đã nhìn thấu bộ mặt thật của chúng từ lâu. Viễn, con hãy tránh xa chúng ra, đừng bao giờ để chúng lừa bằng lời ngon tiếng ngọt. Mẹ chỉ mong con lớn lên bình an, mang theo số này lên thành phố mà sống, đừng bao giờ quay lại đây nữa. Mẹ ơi, hóa ra mẹ vẫn luôn bảo vệ con cứ ngỡ mẹ không cần con nữa. Mẹ yên tâm đi ạ, con đã lớn khôn rồi, chẳng còn là đứa trẻ để người ta bắt nạt nữa. Những kẻ nhòm ngó gia sản nhà ta, tôi sẽ không tha cho đứa nào. Tiểu Kim, ra đây, chủ nhân, tinh khí của ngài thuần khiết quá, tôi không đợi được nữa, làm thôi. Chủ nhân, không được, số vàng này độ thuần khiết đã đủ, nhưng trọng lượng vẫn còn thiếu chút. Thiếu bao nhiêu? Chỉ một chút thôi, nếu giờ mà dừng lại, lần tới thăng cấp lại phải tích lũy từ đầu. Số vàng này coi như bỏ đi, trang sức mẹ để lại chỉ có bấy nhiêu, biết tìm đâu ra vàng mà bù vào. Đã chơi thì chơi lớn, đánh cược một phen. Tiểu Kim,
Nuốt nó đi, chủ nhân, đây là vật mẹ ngài, để lại làm bùa hộ mệnh đấy, ngài nữa sao, giữ lại cũng chỉ là kỷ niệm, phải biến thành sức mạnh mới đòi lại được những gì đã mất, nuốt đi, chủ nhân, tôi thăng cấp xong rồi, tam giai thì làm được gì, giúp tôi, trừng trị lũ súc vật Lưu Đức Tài được không, trừng trị chúng thì bỏ bèn gì, chủ nhân, nhìn cho kỹ đây là bản đồ dưới đáy biển, đúng vậy, đây là vị trí tàu đắm, cách bờ 12 hải lý, trong đó toàn đồ quý, tôi còn chẳng biết bơi lặn, làm sao xuống đó lấy, có tôi đây, sợ gì chứ, đây là thứ gì, bí thuật lặn biển, có nó rồi, ông xuống nước, sẽ tự do như trên cạn, nín thở vài tiếng cũng chẳng sao, tốt. Có thứ này, chúng ta sẽ đổi đời, kho báu trên đời này nhiều vô kể, chỉ cần ông đủ mạnh, cả đại dương này là kho tiền của chúng ta, yên tâm, thứ thuộc về chúng ta, không thiếu một xu. Mẹ bảo con lên thành phố sống yên ổn, nhưng con không cam tâm, con sẽ lên thành phố, nhưng không phải để trốn chạy, nhà cậu nợ chúng ta những gì, tôi sẽ đòi lại đủ, Lưu Đức Tài đã tính kế chúng ta, tôi sẽ đòi lại cả vốn lẫn lãi, Tiểu Kim, đi thôi, Tiểu Kim, khả năng nín thở dưới nước của cậu, cùng năng lực định hướng này, thật sự rất hữu dụng, nếu không nhờ cậu dẫn đường, tôi không thể nào tìm thấy dạn đá ngầm này, bản lĩnh của tôi còn nhiều lắm, hừ. Không có tôi chỉnh hướng cho, cậu đã bơi lạc ra giữa đại dương rồi, nhưng thế này đã làm cậu thỏa mãn rồi sao? Đây là đá quý phỉ thúy cực phẩm, lời ông nội để lại quả không sai, vùng biển này thực sự có, tài sản hợp pháp ông để lại, có số của cải này, vốn liếng để chúng ta lên thành phố, đã đủ rồi, hừ, khí tức trong đá này rất thuần khiết. Nhưng với tôi chẳng có ích gì. Cậu định xử lý nó thế nào? Trước tiên phải đến trung tâm đăng ký quyền sở hữu ở huyện. Ông nội đã để lại văn bản thừa kế đầy đủ, cùng thư chứng thực, chỉ cần làm theo thủ tục bình thường là có thể lấy lại số tài sản này, hợp pháp thừa kế lại, chúng ta không được để lại sơ hở nào. Không được để lại sơ hở nào cả. Thế còn sợi dây chuyền vàng này, dây chuyền cứ giữ lại phòng thân, lên phố làm ăn cần phải lo lót, đâu đâu cũng cần đến tiền, giờ chính sách đã cởi mở rồi, chỉ cần giấy tờ đầy đủ, chúng ta có thể lên phố, thuê lấy cái mặt bằng tử tế. Đi thôi, lên phố tìm chị Tần. Chị ấy dành chuyện buôn bán trên đó, có thể giới thiệu cho chúng ta, mấy tay thợ già chuyên giám định ngọc. Chú Lý, có chuyện gì thế? Sao chú lại ra nông nỗi này? Anh Trần ơi, có chuyện lớn rồi. Anh mau đi cứu chị Tần đi, mau lên. Thẩm Lịch dẫn hơn 20 tên côn đồ, chặn kín cửa quán rồi. Thẩm Lịch, sao hắn lại giở trò? Hắn nhắm vào mặt bằng của chị Tần, muốn ép chị ấy ký giấy sang nhượng. Chị Tần không chịu. Thế là Thẩm Lịch cho người động thủ, chúng nó đập phá cửa bàn, mấy anh em phục vụ xông vào ngăn. Bị chúng nó dùng gậy đánh bật ra hết. Mấy anh em phục vụ xông vào ngăn. Bị chúng nó dùng gậy đánh bật ra hết. Chị Tần giờ sao rồi? Chị ấy bị chặn trong phòng riêng tầng 2. Thẩm Lịch không cho ai lên, cũng không cho chị ấy ra. Anh Viễn, anh nghĩ cách đi. Báo công an xã đi anh. Muộn nữa là chị Tần gặp chuyện mất. Tôi cảm nhận được, hướng đó có rất nhiều người. Chúng nó đều cầm hung khí, khó đối phó lắm. Thẩm Lịch đúng là cướp ngày. Chị Tần từng giúp chúng ta. Tôi không thể ngồi yên. Chú Lý, cầm lấy tiền này. Ra ngay trung tâm đăng ký đất đai, dùng giấy tờ của tôi xếp hàng lấy số, nộp đơn xin thừa kế vào. Anh Viễn, giờ này rồi mà anh còn lo đăng ký gì nữa? Anh một mình đến đó nguy hiểm lắm. Nghe tôi. Việc đăng ký không thể chậm trễ, đó là gốc rễ để chúng ta đứng vững. Trên đường đến trung tâm đăng ký, tiện thể mượn điện thoại công cộng ở quán tạp hóa, báo công an, bảo là có kẻ gây rối ở quán, hành hung người khác. Thế còn anh? Tôi qua đó câu giờ trước, Thẩm Lịch dẫn người đến quậy phá, chẳng qua cũng vì tiền với đất, trước khi có chữ ký. Hắn không dám làm lớn chuyện đâu. Tôi lo được, nhưng bọn chúng đông người lắm, lại còn có cả gậy sắt, đông người chưa chắc đã thắng. Cậu làm xong việc, phải dẫn công an đến ngay. Cô Tần, 500.000 tiền lãi không trả nổi. Hôm nay cái quán này phải đổi chủ. Không thì cô đến chỗ tôi mà nhảy múa trả nợ. Thẩm Lịch, anh nằm mơ đi. Trần Viễn đi gom tiền rồi. Anh ấy về ngay thôi. Thằng cha Trần Viễn nghèo kiết xác đó. Nếu nó mà lấy ra được 500.000, hôm nay tôi ăn luôn cái bàn này. Thẩm Thiếu, bớt nói nhảm đi. Bắt nó điểm chỉ đi. Buông cô ấy ra. Trần Viễn. Anh chạy đi, chúng có hung khí đấy. Ồ, Trần Viễn đến rồi kìa. Tiền đâu? Mở mắt chó ra mà nhìn cho kỹ. 500.000 đã vào tài khoản chị Thư rồi. Giả đấy. Chắc chắn là giả. Lên cho tao, đánh gãy chân nó. Đập nát quán này cho tao.
Thẩm Lịch trả các người bao nhiêu một tháng? 3.000, 5.000, 5.000. Giờ tôi là cổ đông lớn nhất ở đây, ai rút lui bây giờ? Thì số vàng này là của người đó. Đứa nào dám động vào? Tôi thề, nửa đời còn lại nó sẽ ngồi xe lăn. Tôi thề đấy, nửa đời còn lại nó sẽ ngồi xe lăn. Các người điên rồi à? Tao mới là chủ của chúng mày. Đánh nó cho tao. Thẩm thiếu gia oai phong thật đấy. Đem bao nhiêu người đi bắt nạt một người đàn bà. Trần Viễn. Mày là cái thá gì? Đánh nó cho tao. Khoan đã. Trước khi cậu Thẩm ra tay, chi bằng đợi thêm 1 phút nữa. Thiếu gia, không xong rồi. Tập đoàn mình bị tập đoàn Vạn Tài liên kết với mấy quỹ đầu tư mạo hiểm, nhân lúc mình đứt chuỗi vốn, đã thâu tóm qua thị trường chứng khoán rồi. Nhà họ Thẩm mình phá sản rồi. Không thể nào. Nói láo. Tài sản tôi cả 100 triệu. Sao có thể phá sản đột ngột thế được? Là thật đấy ạ. Họ nắm được bằng chứng mình làm sổ sách giả với cả lỗ trốn thuế rồi, giờ cảnh sát kinh tế với ủy ban chứng khoán đều đã lập án điều tra rồi. Thiếu gia, chạy mau đi, không chạy là không kịp đâu. Là mày. Mày liên kết với Chu Vạn Tài giở trò đúng không? Tôi chỉ làm tròn trách nhiệm của một công dân tốt thôi, gửi cho ông chủ Chu bản báo cáo tài chính thật của nhà họ Thẩm, thế thôi. Cậu Thẩm à? Giờ cậu nên lo mà đi. Lo trả lương cho đám anh em này đi. Nhà họ Thẩm xong đời rồi, giờ mà động tay là gây rối trật tự đấy. Buông đồ xuống mà đi đi. Còn tránh được cảnh tù tội. Tôi đếm 3 tiếng. Tôi đếm 3 tiếng. Cậu Thẩm, xin lỗi nhé. Anh em tôi đi làm chỉ vì tiền. Không muốn vào tù đâu. Đồ lũ ăn cháo đá bát. Trần Viễn, tao liều mạng với mày. Các đồng chí không được cử động. Ai là Thẩm Lịch? Có người tố cáo cậu gây rối trật tự, giam giữ người trái phép. Đi với chúng tôi một chuyến. Hiểu lầm thôi đồng chí công an ơi. Đây là tranh chấp kinh tế thôi. Trần Viễn. Mày cứ đợi đấy. Chuyện này chưa xong đâu. Trần Viễn. May mà cậu kéo dài thời gian, đợi công an đến. Không thì hôm nay nguy thật. Chị Thư, tôi đã nói rồi, thời thế đổi thay rồi, từ giờ có tôi ở đây, không ai đụng vào chị được đâu. Trần Viễn, cảm ơn cậu. Số tiền và vàng này, rốt cuộc cậu lấy ở đâu ra? Chị Thư, chị ngồi xuống đã, để tôi thong thả nói chị nghe. Tôi đã tính toán kỹ rồi. Không phải bốc đồng đâu. Sao mà thong thả được? Đó là xây nhà cao tầng đấy. Phải đổ bao nhiêu tiền vào đó? Nhỡ mất trắng thì sao? Cậu tiêu tan cả đời đấy. Cậu chịu nổi không? Cậu có gánh nổi không? Ông chủ đứng sau cậu có gánh nổi không? Chị Thư, chị nhìn chính sách bây giờ xem, miền Nam đang mở cửa rồi. Người bán hàng, người mở xưởng, ai chẳng kiếm được nhiều hơn trước. Giờ ai cũng có chút tiền dư giả. Cậu nói cũng có lý. Cũng phải. Bà Vương bán trứng trà đầu phố kìa. Chỉ 1 tháng thôi, đã bằng cả năm rồi, hơn cả công nhân làm cả năm, nhưng việc này thì liên quan gì đến mua nhà? Tất nhiên là có chứ, giờ mọi người mới chỉ dư giả chút ít, chưa mua nổi nhà lầu. Nhưng 3 năm, 5 năm nữa thì sao? Đến lúc ai cũng có tiền rồi, ai còn muốn 3 thế hệ chen chúc, trong căn tập thể chật hẹp nữa. Đến lúc đó, nhà cửa rộng rãi sẽ là thứ đắt hàng nhất. Ý cậu là ra tay trước chiếm lợi thế? Đúng vậy, đợi đến khi ai cũng thấy bất động sản hái ra tiền, thì đất đai đã bị xí phần hết rồi. Chúng ta phải đi trước một bước, thâu tóm khu đất phía đông. Đợi thị trường nóng lên, chúng ta sẽ là những người đầu tiên hưởng lợi. Trần Viễn, chị thật sự đã coi thường cậu rồi. Cái đầu của cậu đấy, cậu sinh ra là để làm việc lớn, nhưng khu đất phía đông ấy có vấn đề này. Tập đoàn Vạn Tài đứng sau nhà họ Thẩm, ông chủ Chu Vạn Tài, chẳng phải trước đây ông ta cũng muốn sao? Nhà họ Thẩm xong đời rồi, nhưng nhà họ Thẩm đổ rồi. Thì Chu Vạn Tài đứng sau, chắc chắn sẽ không để yên đâu, đúng thế.
Thẩm Lịch tuy đã cút rồi, nhưng trong tòa nhà tập đoàn Thẩm Thị vẫn còn khối kẻ thân tín trung thành với hắn. Ngày mai cậu qua tiếp quản, liệu chúng có dễ dàng đồng ý không? Chưa chắc. Ngày mai đến tập đoàn Thẩm Thị mới là thử thách thực sự. Mấy lão cáo già ở Thẩm Thị khó đối phó hơn Thẩm Lịch nhiều. Chúng chắc chắn sẽ bày tiệc hồng môn cho tôi. Vậy cậu định tính sao? Có cần mang thêm người đi không? Nhỡ chúng giở trò thì sao? Không cần. Ngày mai, tôi sẽ cho cả tập đoàn Thẩm Thị hiểu. Thời thế đã đổi thay rồi. Ai dám cản đường tôi, thì đừng trách tôi không nể tình. Từ hôm nay, toàn bộ cơ ngơi của tập đoàn Thẩm Thị do tôi tiếp quản, tôi gọi mọi người đến đây. Chỉ để thông báo một việc, công ty sẽ dừng hẳn mảng ăn uống, chuyển sang làm bất động sản. Trần Tổng, ông mới lên nắm quyền mà đã làm thế này thì quá đáng quá. Chúng tôi theo Thẩm Tổng hơn chục năm rồi, không có công thì cũng có sức. Ông nói chuyển là chuyển, có nghĩ đến sống chết của chúng tôi không? Ông nói chuyển là chuyển, có nghĩ đến sống chết của chúng tôi không? Sư phụ Triệu, ông là bếp trưởng. Ông thấy sao? Tôi không dám. Nhưng dưới tay tôi, còn mấy chục anh em bếp núc, nếu ông cứ khăng khăng đóng cửa quán, để đi làm bất động sản, anh em chúng tôi nhất quyết không chịu. Mọi người nói có đúng không? Giám đốc Trần, ông mà cắt đường sống của anh em chúng tôi, thì hôm nay ông đừng hòng bước ra khỏi cửa này. Cùng lắm là chúng tôi đình công tập thể, tôi xem ông là tướng không quân, thì xây dựng kiểu gì? Sư phụ Triệu, ông ngừng tĩnh đã. Ông nói đúng đấy. Ai cũng cần cơm ăn áo mặc, tôi cũng đâu phải kẻ không biết lý lẽ. Thực ra, về việc đi hay ở của anh em nhà bếp, tôi đã tính cả rồi. Tính toán cái gì chứ? Dự án bất động sản một khi khởi công, chúng ta cần rất nhiều nhân công xây dựng, công nhân làm việc nặng nhọc. Chuyện ăn uống phải được đảm bảo. Kế hoạch của tôi là thành lập một bộ phận hậu cần ăn uống lớn, chuyên lo cơm nước cho công nhân. Cái gì? Cơm tập thể? Ông bắt tôi, một bếp trưởng đường đường chính chính, phải ra công trường nấu cơm tập thể sao? Sư phụ Triệu, ông đừng vội từ chối, xét thấy thâm niên và tay nghề của ông, tôi vốn định giao cho ông làm tổng phụ trách bộ phận hậu cần này. Không chỉ giữ nguyên cấp bậc hiện tại của bác, lương cơ bản mỗi tháng tôi tăng thêm cho bác 50%, cuối năm còn có thưởng dự án. Lương cơ bản tăng 50%. Lại còn có thưởng. Đúng vậy, tuy là nấu ăn tập thể, nhưng là quản lý suất ăn cho hàng nghìn người, bổng lộc và đãi ngộ chắc chắn hơn hẳn việc bác ở trong bếp, hậu hĩnh hơn nhiều. Thế nào, bác Chiêu? Đãi ngộ này bác thấy hài lòng chứ? Ôi chao, chú Trần sao không nói sớm? Ấy, chú xem này, chuyện này toàn là hiểu lầm cả. Chú Trần đã coi trọng lão Triệu này, thì tôi cũng đâu phải kẻ không biết điều. Bác Triệu nói vậy là không định cầm đầu gây chuyện nữa đúng không? Tuyệt đối không gây chuyện nữa, chú Trần chỉ đâu tôi đánh đó. Ghi lại những đãi ngộ của bộ phận hậu cần ăn uống tôi vừa nói, ghi chép lại đi, coi như quy định mới, phổ biến cho tất cả nhân viên muốn ở lại. Nhưng lão Triệu này, đãi ngộ này không liên quan gì đến ông cả. Giám đốc Trần, ông nói thế là ý gì? Ý tôi là ông bị đuổi việc. Từ giờ trở đi, bất cứ cơ sở nào của tập đoàn họ Thẩm đều không bao giờ nhận ông. Trần Viễn, cậu dám lừa tôi? Rõ ràng vừa rồi cậu nói để tôi làm tổng phụ trách mà, cậu nói mà không giữ lời à? Tôi vừa nói là tôi từng định làm thế, nhưng nhìn lại cái bộ mặt của ông xem, công ty họp hành quan trọng, ông lại cậy già lên mặt, kích động mọi người, quậy phá lung tung, phá hoại quy củ. Nếu hôm nay tôi giao hậu cần cho loại người như ông, thì ngày mai ông có thể vì vài đường lợi ích mà làm tê liệt cả công trường này. Cậu đúng là qua cầu rút ván. Có tin không, tôi dẫn người đi hết, cho cậu không tìm nổi lấy một người nấu cơm. Ông cứ việc thử xem hôm nay có ai chịu đi theo ông không? Ai muốn ở lại? Đãi ngộ cứ theo lời tôi nói, còn ai muốn đi theo ông ta, thì ra kế toán thanh toán ngay. Giám đốc Trần, tôi sai rồi, vừa rồi tôi nhất thời hồ đồ. Xin giám đốc cho tôi cơ hội. Nhà tôi còn già trẻ phải nuôi. Bảo vệ, đưa ông ta ra ngoài. Buông ra, Trần Viễn. Cậu không thể đối xử với tôi thế, không phải tôi muốn làm loạn đâu, là Thẩm Lịch, chính là Thẩm Lịch. Thẩm Lịch xúi tôi làm thế đấy.
Thẩm Lịch xúi ông làm. Tối qua hắn lén tìm tôi. Hắn đưa tôi một khoản tiền, bảo tôi hôm nay làm loạn. Kích động mọi người bỏ đi hết. Để cậu chỉ nhận lại cái vỏ rỗng. Giám đốc Trần ơi, tôi bị hắn làm mờ mắt rồi. Xin cậu tha cho tôi lần này. Thẩm Lịch còn chẳng song thân. Hắn còn chẳng lo nổi cho mình, mà ông còn dám nhận tiền làm tay sai. Đúng là ngu xuẩn hết chỗ nói. Đuổi cổ ông ta ra ngoài. Giám đốc Trần, tha cho tôi. Mọi người nghe cho rõ đây, cũng nhìn cho kỹ đây. Thời của Thẩm Lịch đã chấm dứt hoàn toàn rồi. Tôi không quan tâm trước đây các người là người của ai, đã nhận lợi lộc của kẻ nào. Từ hôm nay trở đi, tập đoàn Thẩm Thị mang họ Trần. Cô Tần, cô xem qua đi. Chiếc nào rồi? Anh mua xe sao lại lôi tôi đi cùng? Công ty tôi còn bao nhiêu việc. Cô vốn hiểu biết rộng mà. Mấy cái xe sang này tôi không dành. Cô chọn giúp tôi một chiếc đi, loại nào đi ra ngoài cho thật oai ấy. Để người ta nhìn vào là biết ngay có tiền. Anh làm màu thế để làm gì? Vừa mới thâu tóm tập đoàn Thẩm Thị, đã bắt đầu lên mặt rồi à? Đây gọi là xây dựng hình ảnh. Tôi định về quê một chuyến. Về quê làm gì? Tuyển công nhân. Tập đoàn Thẩm Thị hiện đang thiếu hụt công nhân xây dựng và hậu cần trầm trọng, thiếu hụt lớn lắm. Tôi không tin tưởng người ngoài, định về quê nhà, tuyển một nhóm bà con làng xóm mình cho chắc chắn. Tuyển người thì cứ tuyển thôi, sao anh phải mua xe đắt tiền thế? Tân Thư à? Cô không hiểu tâm lý người làng tôi đâu, nếu tôi mà mặc đồ rách rưới, đi xe khách về quê, rồi bảo họ đi theo tôi sẽ cho các người làm giàu. Cô hiểu chưa? Họ chỉ nghĩ tôi là kẻ lừa đảo thôi, thế nên anh mới muốn vinh quy bái tổ. Cuối cùng cô cũng hiểu rồi. Đúng, tôi lái xe sang về. Chẳng cần nói nhiều lời. Họ nhìn bộ dạng này của tôi là biết tôi đã thành đạt rồi. Không cho người ta thấy anh giàu có, ai mà cam tâm tình nguyện theo anh làm việc chứ? Được, coi như anh giỏi tâm lý học. Lấy chiếc đó đi, trông đủ oai. Nhưng anh vừa bảo về quê tuyển người, mà lại mua xe sang, tôi càng nghĩ càng thấy anh giống trọc phú. Về quê tuyển người chỉ là tiện thể thôi. Tập đoàn Thẩm Thị vừa đổi chủ, sắp tới phải gặp nhiều đối tác với ngân hàng. Không có xe sang làm mặt mũi, người ta lại tưởng Thẩm Thị sắp phá sản. Coi như anh còn tỉnh táo đấy. Xin lỗi anh, xe trưng bày này vừa được rửa sạch. Theo quy định, hàng giá trị cao, khi chưa chốt mua. Xin đừng tùy tiện chạm vào, lỡ xước sơn. Chúng tôi khó xử lắm. Tôi không được xem nội thất à? Được, nhưng phải xác nhận nhu cầu mua của anh. Xe này lăn bánh hơn 2 triệu đấy. Nếu anh chỉ xem chơi, nên xem mẫu phổ thông bên cạnh. Cửa hàng các cô quy tắc nhỉ? Xem xe mà cũng phải kiểm tra tài sản à? Thưa cô, chúng tôi làm theo quy trình thôi, xin đừng làm khó chúng tôi. Có chuyện gì thế? Tiểu Lý, sao nói chuyện với khách thế? Cứng nhắc như khúc gỗ vậy. Cô Tần, sao hôm nay cô lại ghé qua? Tôi đưa bạn đến mua xe. Nhưng cửa hàng các anh, bạn tôi hình như không bước vào nổi. Cô nói đùa rồi. Tiểu Lý mới vào làm thôi, đồ đầu gỗ, không biết linh hoạt. Vị này là... Đây là Trần Viễn, tân giám đốc tập đoàn Thẩm Thị. Anh ấy cần một chiếc xe sang để tiếp khách. Anh ấy ưng chiếc này rồi, hóa ra là giám đốc Trần, thất lễ quá, thất lễ quá. Tôi vừa đọc tin Thẩm Thị thay giám đốc xong, giám đốc Trần chọn cửa hàng chúng tôi, là vinh hạnh của chúng tôi. Cậu Lý, còn không mau xin lỗi giám đốc Trần. Rồi đi lấy chìa khóa đi, xin lỗi giám đốc Trần, vừa rồi tôi thái độ không tốt, thôi bỏ đi. Làm đúng quy định cũng không sai. Đi lấy chìa khóa đi. Giám đốc Trần thật rộng lượng. Chiếc xe này làm xe tiếp khách cho Thẩm Thị thì không còn gì hợp hơn để chúc mừng giám đốc Trần nhậm chức. Tôi quyết định tặng anh bảo dưỡng cơ bản trọn đời, thêm cả bộ phim cách nhiệt cao cấp nhất. Đây là tôi đặt cách đấy, anh thấy sao? Được đấy, anh chắc hài lòng chứ? Quản lý Vương sòng phẳng đấy, anh biết việc đấy, vậy làm thủ tục đi. Dạ vâng, mời anh Trần, cô Tần. Mời vào phòng VIP, tôi đích thân làm cho anh chị. Mọi người tránh ra nào. Đừng cản đường quý nhân, đây là xe xịn đấy. Cả làng mình bán đi cũng không mua nổi cái bánh xe. Ối giời ơi, ông chủ mà để mắt tới đất nhà mình thì giàu to rồi.
Ông Lưu, lát nữa phải nhanh nhảu vào, đừng để kẻ khác cướp mất cơ hội. Trần Viễn, nó chẳng phải đang đi giao hàng ở thành phố sao? Phỉ, tôi còn tưởng thần tài phương nào. Hóa ra là mày, đồ sao chổi khắc chết bố mẹ. Thuê cái xe rách về, làm màu cái gì? Ăn nói cho sạch cái miệng vào, sao, tao chửi sai à? Ngày xưa bố mẹ nó chết, nó còn chẳng có tiền mua quan tài, như con chó bị đuổi cổ đi. Giờ dẫn con hồ ly tinh về làng, giả vờ làm đại gia à, Vương Thúy Phân. Cái bộ dạng hám tiền của bà thật đáng khinh, chẳng thay đổi chút nào. Ông nói ai đấy? Hôm nay tôi phải xé xác mày ra. Ối giời ơi! Đánh người rồi. Thằng sao chổi dẫn người về làng giết người rồi. Mọi người ra xem mau. Trần Viễn, cậu đừng có mà quá đáng, đây là Trần Gia Thôn đấy. Dừng tay, tất cả dừng tay lại. Ôi, chẳng phải thằng Viễn đó sao? Tôi đã bảo mà, sáng nay sao chim khách cứ kêu mãi, hóa ra là cháu về, thằng bé này giỏi thật, vinh quy bái tổ rồi. Cái tốc độ lật mặt này, không đi đóng kịch thì phí quá. Trưởng thôn, mấy lời khách sáo đó bỏ đi. Năm xưa bố mẹ tôi gặp nạn, dân làng đối xử với tôi thế nào? Tôi, Trần Viễn, tự biết rõ, Viễn à, năm đó nhà cũng nghèo. Chẳng có gì ăn. Cháu đừng để bụng. Cháu dẫn nhiều người về thế này. Là vì chuyện gì? Tôi về lần này, tôi định đầu tư vào Trần Gia Thôn. Viễn à, cháu phát tài thật rồi à? Cháu định đầu tư bao nhiêu tiền cho thôn? Ông Lưu, ông ngốc à, nó chắc chắn là ở bên ngoài, làm mấy trò mờ ám không thấy được ánh sáng, giờ chạy về thôn để rửa tiền đấy, tiền bẩn của nó, chúng ta không được lấy. Vương Thúy Phân, bà yên tâm, mảnh đất nát nhà bà ấy, tôi không đầu tư một xu nào đâu, còn những người khác ai muốn theo tôi làm ăn, tôi đảm bảo, nhà nhà đều được ở nhà lầu. Tổng giám đốc Trần trả lương gấp đôi, lại còn bao ăn ở nữa, tôi gọi cả anh em nhà tôi đến đây rồi, từ nay chúng tôi theo ông làm việc, chỉ cần chịu khó. Cuối năm mỗi người thưởng thêm 1 vạn. Tổng giám đốc Trần hào phóng quá, đúng là Bồ Tát sống. Lưu Đức Tài, ông điên rồi à? Thằng Trần Viễn là cái thá gì mà ông phải cúi đầu trước nó, mặt mũi ông để đâu cho hết. Đồ ngu xuẩn. Không thấy tiền mặt trên bàn à? Dẫn cả làng làm việc. Làm tổng quản lý. Lợi lộc lớn thế nào chứ? Cô thì biết cái gì, tôi không cần biết. Năm xưa chúng ta đuổi thằng sao chổi này đi, giờ nó chắc chắn chẳng có ý tốt gì. Hôm nay ông mà dám đi, thì đừng hòng sống yên ổn với tôi. Câm mồm ngay. Lưu Đức Tài. Ông vì mấy đồng tiền bẩn của nó mà đánh tôi à? Tôi liều mạng với ông. Ấy, cháu Viễn ơi, cậu vừa dạy dỗ nó thay cháu đấy, con mụ không biết điều đó, cháu xem, cậu có tiếng nói trong làng mà. Cái vị trí tổng quản lý công trình này, chỉ có cậu mới xứng thôi. Ối giời ơi, đánh người rồi. Đánh người rồi, Trần Viễn thuê người đánh người rồi. Người một nhà cả. Lưu Đức Tài, ông cũng xứng sao? Trần Viễn, đồ ăn cháo đá bát, đừng có mà rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt, tao là cậu ruột của mày đấy, mày phát tài mà không nâng đỡ cậu ruột à, không sợ bị người làng chửi vào mặt à? Lưu Đức Tài, ông còn mặt mũi nhắc đến chuyện cậu cháu à? Ngày bố mẹ Trần Viễn vừa mất, là ai đã chiếm nhà của nó? Đó là vì hồi đó nhà không còn gì ăn, Trần Viễn, tôi nói thẳng cho mà biết, tôi là bề trên của cậu, công trình này không có tôi dẫn đầu, thì không ai trong thôn dám làm cho cậu đâu, hôm nay không giao chức quản lý cho tôi, rồi đưa thêm 1 triệu tiền hiếu kính, thì đừng hòng làm ăn gì được ở đây. Đồ không có lương tâm. Cậu, đừng tưởng có tí tiền bẩn mà về thôn này, muốn vu khống ai thì vu khống, tôi nói cho cậu biết, cái chức quản lý hôm nay, không cho cũng phải cho, nếu cậu không đưa, thì chúng tôi không đi đâu cả. Công ty Trần Thị tuyển dụng, đều có tiêu chuẩn nghiêm ngặt. Các người không đủ điều kiện, mời rời đi ngay. Cô là cái thá gì? Tôi nói chuyện với cháu tôi, đến lượt cô xen vào à? Tần Thư, lùi lại đi, Lưu Đức Tài, ông nghe cho kỹ đây. Đừng nói là chức quản lý, công trường Trần Thị này. Nhà ông, đừng hòng bước chân vào, đến tư cách khuôn gạch cũng không có, hôm nay tôi thả ném tiền xuống nước, còn hơn là đưa cho ông 1 xu. Được, giỏi lắm, biết lên mặt rồi đấy. Bà con làng xóm ơi,
Mọi người đừng ai làm cho nó cả, hôm nay nó dám đối xử với cậu như thế, ngày mai nó cũng sẽ hại chết các người thôi, để xem trong thôn này ai dám nhận việc của nó. Giải tán hết đi, hôm nay đứa nào dám ký vào sổ này là đối đầu với Lưu Đức Tài tôi. Lưu Đức Tài, ông là cái thá gì? Ông chiếm nhà cũ của Trần Viễn, giờ còn muốn chặn đường kiếm cơm của chúng tôi à? Ông nói cái gì? Người ta trả lương gấp đôi, lại còn bao ăn ở. Ông có trả lương cho chúng tôi không? Ông không biết xấu hổ. Đừng có lôi cả thôn chúng tôi chết chùm theo ông, đồ lũ nghèo hèn chỉ biết nhìn tiền. Thằng Trần Viễn lừa các người đấy, nó làm gì có tiền. Tiền mặt chất đống trên bàn kia, chúng tôi mù chắc mà không thấy. Lưu Đức Tài, hai vợ chồng ông cút ngay. Đừng đứng đây cản trở chúng tôi đăng ký. Cút ra ngoài. Trần Gia Thôn, loại mặt dày như các người, không ai chào đón cả. Cút đi, cút hết đi. Các người làm phản rồi à? Các người dám đuổi tôi? Ông nhà ơi, đi mau đi thôi, đám người này điên cả rồi. Bà con làng xóm ơi, tôi, Trần Viễn, nói là làm, chỉ cần bà con chịu khó làm ăn, tôi đảm bảo ai cũng có cuộc sống ấm no. Nhưng ai mà dám như Lưu Đức Tài, giở trò lưu manh sau lưng, thì đừng trách tôi không nể tình. Tổng giám đốc Chu, ông phải làm chủ cho tôi. Thẩm ông chủ, ông vội vàng cái gì thế? Quên cả quy tắc rồi à, vào cửa không biết gõ cửa sao? Tổng giám đốc Chu, tôi hết cách rồi. Thằng Trần Viễn đó quá quất lắm rồi. Trần Viễn sao? Các người quen à? Đâu chỉ là quen. Thằng danh đó giờ ngang ngược lắm. Hai mảnh đất phía tây thành phố mà chúng tôi đã nhắm tới. Hôm qua lúc đi đàm phán, phía bên kia bảo đã bị Trần Thị Địa Ốc mua mất giá cao rồi. Chúng không chỉ cướp đất mà điều kiện đưa ra, lại còn chèn ép chúng ta đủ đường, cướp địa bàn của tôi. Gan thật đấy. Hơn nữa tôi nghe nói, chúng đang rao riết tuyển người, lương trả cao gấp đôi chúng ta, rõ ràng là muốn tranh tiến độ với chúng ta. Nó không chỉ cướp đất của ông, nó còn huênh hoang, muốn xưng vương xưng bá ở cái đất này. Ông Chu, trong giới bất động sản, ông là người đứng đầu rồi, thằng danh con đó, dựa vào đâu mà dám đối đầu với ông? Thẩm Lịch, đừng có thêm mắm dặm muối trước mặt tôi. Nó cướp đất của tôi tự khắc biết cách xử lý. Cậu chạy đến đây làm ầm ĩ. Để làm gì? Ông Chu, tôi cũng vì lo cho ông thôi mà. Nó mới mở công ty bất động sản, vốn liếng rất mạnh, đi đâu cũng mua chuộc lòng người, nếu cứ để nó phát triển thế này, sau này việc làm ăn trong thành phố e là đều bị nó, bị Trần Thị Địa Ốc thâu tóm hết. Đến lúc đó chúng ta húp cháo cũng chẳng xong. Thâu tóm à? Nó mà cũng đòi làm thế à? Thằng Trần Viễn đó rốt cuộc là hạng người nào? Công tử bột từ tỉnh xuống à? Hay là tay sai cho hội buôn lớn nào? Công tử cái gì chứ? Nó chỉ là thằng bán cá ở Trần Gia Thôn thôi, đồ nghèo kiết xác. Ông nói cái gì? Bán cá? Đúng thế, chỉ là thằng nhà quê chuyên bán cá ươn, ngoài chợ thôi. Thẩm Lịch ơi là Thẩm Lịch, hôm nay ông ra đường quên uống thuốc à? Một thằng bán cá, mà mở được công ty bất động sản, mà cướp được 2 miếng đất của tôi à? Ông chủ Chu, ông không tin. Thằng danh đó quái đản lắm. Nó không biết dùng thủ đoạn bẩn thỉu nào, mà giăng bẫy, lừa mất công ty của tôi rồi. Số tiền nó đang dùng bây giờ, đều là lừa từ tay tôi mà ra. Công ty của ông bị nó lừa mất. Ông lăn lộn trên đời bao nhiêu năm nay, mà để thằng bán cá úp sọt cả ổ à? Tại tôi nhất thời sơ ý nên mắc mưu nó. Ông chủ Chu, thằng danh đó tàn độc lắm, chẳng coi luật lệ ra gì đâu. Hôm nay nó lừa lấy công ty của tôi, ngày mai nó sẽ nhắm vào cơ ngơi của ông đừng có coi thường nó. Chỉ là thằng bán cá phất lên thôi, dựa vào lừa lọc mới kiếm được tí tiền, mà dám đến địa bàn của tôi làm càn. Ông chủ Chu, chỉ cần ông ra tay, chúng ta hợp sức trừ khử nó, đập tan cái công ty địa ốc của nó đi. Thú vị thật. Thời buổi này, cá trạch cũng đòi hóa rồng à? Đã muốn chơi địa ốc, thì tôi sẽ dạy cho nó biết, cái nghề này sâu đến mức nào. Rõ, tôi đi kiểm tra ngay. Tôi phải cho thằng Trần Viễn biết, ở trên đất của tôi, dù nó có tiền, cũng đừng hòng mua nổi một viên gạch. Lạ thật đấy. Hôm nay lũ cá này bị điên hay sao ấy, cứ nhảy hết lên bờ, thế lại hay. Tối về có món ngon rồi. Ông chủ Trần, mình nạo vét lòng sông,
làm lũ cá bị động nên mới nhảy ra. Tiểu Kim, cậu sao thế? Chủ nhân, có gì đó không ổn. Tôi thấy trong lòng bất an quá, lũ cá này không phải bị động mà nhảy ra đâu. Chúng đang chạy trốn đấy. Chạy trốn, có chuyện gì vậy? Chuyện lớn, chuyện tài đình sắp xảy ra rồi. Dòng khí dưới đáy sông đang loạn cả lên, tôi cảm thấy thiên tai sắp ập đến. Mưa sắp trút xuống rồi. Không ổn rồi. Mọi người nghe tôi. Dừng việc ngay lập tức, thu dọn đồ đạc về làng thôi. Trần Viễn, nửa đêm nửa hôm rồi. Sao cậu lại chạy đến đây trong tình trạng ướt sũng thế này? Có chuyện gấp gì à? Trưởng thôn, xảy ra chuyện lớn rồi, đã có cảnh báo mưa lũ đỏ rồi ạ. Mực nước hồ chứa sau núi đang dâng cao đột ngột. Cảnh báo đỏ đấy. Đài báo có mưa thật. Nhưng hồ chứa của chúng ta kiên cố lắm. Năm nào chẳng mưa, có thấy xảy ra chuyện gì đâu. Lần này khác lắm ạ. Đây là thiên tai trăm năm có một. Hồ chứa không trụ nổi đâu. Trưởng thôn ơi, thiên tai sắp ập đến rồi. Chúng ta phải sơ tán ngay lập tức. Mọi người yên lặng nghe tôi nói đây. Trần Viễn nhận được tin báo, hồ chứa sau núi sắp vỡ đê rồi. Mọi người mau về nhà thu dọn đồ đạc quý giá đi, chúng ta phải rút lên gò cao sau núi. Trưởng thôn, nửa đêm nửa hôm làm cái gì thế? Mưa có to thật nhưng làm gì đến mức vỡ đê chứ, đúng đấy. Nhà tôi còn hơn chục con gà đây này. Đi rồi bị trộm mất thì ai đền? Ô kìa, ông ngủ Trần. Ông lại đang diễn trò gì thế? Nửa đêm bắt mọi người dậy hết cả thế này. Ông có ý đồ gì hả? Lưu Đức Tài, giờ không phải lúc cãi nhau đâu, đập nước sắp vỡ thật rồi. Tính mạng quan trọng hay của cải quan trọng? Bà con đừng nghe nó nói nhảm. Thằng Trần Viễn này giờ là ông chủ lớn trên phố rồi, chắc là nó nhắm vào đất của làng mình đấy, muốn lấy cớ thiên tai để đuổi chúng ta đi, để nó chiếm lợi đấy. Đúng đấy Trần Viễn. Có phải mày muốn mua đất của bọn tao không? Tôi không đi đâu. Có chết tôi cũng phải giữ lấy nhà mình. Bà con, chúng ta không đi. Xem nó làm gì được chúng ta. Hồ đồ quá, lũ người hồ đồ này. Lưu Đức Tài, ông muốn hại chết mọi người mới vừa lòng sao? Trưởng thôn Tiểu Kim, chúng ta đi thôi. Tôi đã nói hết lời rồi, người muốn chết thì không cứu nổi. Bà con về nhà ngủ đi, sáng mai xem thằng Trần Viễn xoay sở thế nào. Người già trẻ nhỏ lên xe trước, nhanh lên. Mực nước hồ chứa đã vượt mức báo động rồi. Tôi không đi, cái tivi màu tôi mới mua. Đàn lợn đầy sân của tôi nữa. Trần Viễn, có phải ông muốn nhân lúc hỗn loạn trộm lợn của tôi không? Lưu Đức Tài, ông mất mạng rồi thì giữ lợn làm gì nữa? Đại Tráng, trói nó lại ném lên xe cho tôi, thiếu một mình nó, cả làng không đi được đâu. Buông ra, tôi không đi. Lợn của tôi ơi! Hỏng rồi, nền đất bị rò nước rồi. Bên dưới bị rỗng hết rồi. Xong rồi, vỡ đập rồi. Chúng ta chết hết ở đây rồi. Chết cái gì mà chết, xe chạy ngay lên núi. Trưởng thôn, dẫn mấy anh em trai tráng đi, theo tôi xuống nước chặn lỗ rò, đi đào kênh xả lũ dự phòng phía đông. Trần Viễn, đó là đỉnh lũ lớn đấy. Anh xuống đó là nộp mạng đấy. Tôi sinh ra ở Trần Gia Thôn, không đời nào để làng bị ngập, ai không sợ chết thì theo tôi. Tất cả nghe đây, thằng nào là đàn ông thì xuống nước cho tôi. Viễn ơi, cháu là ân nhân của cả làng này. Nếu không nhờ cháu phát hiện sớm, đêm nay cả làng làm mồi cho cá rồi. Trần Viễn, tôi không phải con người, tôi bị mờ mắt rồi, từ nay anh bảo sao tôi nghe vậy, không dám cãi nửa lời. Trần Viễn, anh điên rồi à? Cái làng rách này ngập thì đã sao? Anh mà chết thì tôi tính sao? Tôi mạng lớn, không sao đâu. Bớt nói nhảm, về thành ngay với tôi. Cái chỗ khỉ ho cỏ gáy này, tôi không cho anh ở thêm ngày nào nữa. Cha cha, Trần Viễn. Trần Gia Thôn từng huy hoàng thế này. Sao chỉ sau một đêm, đã ra nông nỗi này rồi? Đúng là thiên tai vô tình.
Thẩm Lịch, mưa vừa tạnh. Ông đã chạy đến đây ngửi mùi bùn rồi à? Ông là chó đấy à? Có gì nói mau, Trần ông chủ vẫn nóng tính như ngày nào. Tôi đến đây là để giúp ông đấy. Công ty bất động sản ông mới mở, vốn liếng đầu tư ban đầu, đổ hết vào mấy dự án ven sông rồi chứ gì. Giờ lũ quét qua, nền móng hỏng hết cả, vốn liếng cạn sạch rồi. Ông lấy gì mà lấp cái hố không đáy này? Việc này không phiền Thẩm tổng bận tâm, Trần Viễn tôi chịu được. Chịu, ông định lấy mạng ra mà chịu à? Tiền công trình trong tay ông, không trả nổi lương công nhân, nợ ngân hàng sắp đến hạn rồi. Chu Vạn Tài, Chu tổng còn chút tình xưa, muốn ra tay giúp ông một đoạn, chuyển nhượng dự án trong tay ông cho công ty của Chu tổng đi. Tất nhiên, đống đổ nát này giờ chẳng đáng bao nhiêu. Chu tổng chỉ trả 1/10 giá thị trường để thu mua, ký vào đi. Ít ra ông còn giữ được cái quần mà mặc, 1/10, các người đúng là thừa nước đục thả câu. Đất của Trần Viễn vị trí cực đẹp. Dù có bị lũ lụt, chỉ cần xây lại là xong, giá trị không đong đếm được. Cô Tần, cơm có thể ăn bậy, nhưng lời thì đừng nói bừa, không bán, sáng mai chủ nợ đến sẽ săn phẳng cái làng rách này. Đến lúc đó, ông chủ Trần sẽ thành ra thế nào đây? Thành kẻ trắng tay nợ nần ngập đầu. Ối giời, tôi đã bảo mà. Long Vương hiển linh là phù hộ cho làng ta, chứ đâu có giữ túi tiền cho cậu. Lưu Đức Tài, Trần Viễn vừa cứu mạng ông đấy. Ông còn chút lương tâm nào không? Chuyện nào ra chuyện đó. Nó giờ còn chẳng bằng kẻ trắng tay. Vừa rồi tôi còn thấy áy náy với nó, giờ mới thấy ông trời có mắt. Trần Viễn, cậu cũng có ngày hôm nay à? Tôi thấy cậu mau ký đi, kẻo đến lúc lại liên lụy cả làng, khiến cả làng xui xẻo theo. Thẩm Lịch, ông về bảo với Chu Vạn Tài đi, đất của Trần gia thôn này, ông ta đừng hòng lấy được một tấc. Dự án của tôi dù có thối rữa dưới đất, cũng không đến lượt lũ kền kền các người, đến rỉa rói, rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt. Trần Viễn, cậu tưởng cậu vẫn là Trần tổng hô mưa gọi gió ngày trước chắc, giờ cậu chỉ là thằng vô dụng đến lương cũng chẳng trả nổi. Được, để tôi xem, ngày mai ngân hàng mang niêm phong tới, cậu lấy gì mà giữ lấy tâm huyết của mình, đi thôi. Trần Viễn, lỗ tài chính lớn quá. Chúng ta phải làm sao đây? Chu Vạn Tài muốn dồn tôi vào chỗ chết, không dễ thế đâu. Chỉ cần tôi còn quân bài tẩy trong tay, thì ván cờ này vẫn chưa kết thúc. Tiểu Kim, ngày thường cậu nghịch ngợm lắm mà. Sao giờ lại nằm im thế này? Nếu không phải hôm sập hầm đó, cậu đỡ cho tôi cú đó, thì tôi đã mất mạng từ lâu rồi. Tôi đã bán hết những gì có thể bán. Sao vẫn không cứu được cậu tỉnh lại? Tần Thư, cô làm gì thế này? Tiền đâu ra mà nhiều thế? Tôi nghe nói, ngày mai ngân hàng tới công ty cậu, dán niêm phong rồi, Chu Vạn Tài vẫn đang tìm cách cắt đứt nguồn vốn của cậu. Anh cầm lấy số tiền này đi, trả mấy khoản nợ gấp, và lương công nhân trước đi, giữ lấy công ty đã. Cô nói thật cho tôi biết, sao cô có nhiều tiền mặt thế này? Cái quán ăn của cô, cả năm cũng chẳng được ngần này. Tôi sang nhượng quán rồi. Ông chủ trương phố bên, ông ta cứ đòi mua lại cửa tiệm. Hôm nay tôi sang tên cho ông ta rồi. Cô điên rồi. Cái quán đó là kỷ vật duy nhất bố cô để lại. Cô vất vả sớm hôm giữ gìn nó. Đó là mạng sống của cô mà. Cô bán nó đi để lấp lỗ cho tôi sao? Quán ăn là vật chết, người mới là quan trọng. Trần Viễn, thấy anh bị Chu Vạn Tài dồn vào đường cùng, tôi không thể đứng nhìn được. Năm xưa lúc tôi khó khăn nhất, chính anh đã giúp tôi, giờ công ty anh sắp sập, sao tôi có thể khoanh tay đứng nhìn? Không được, tôi không thể nhận tiền này. Nợ nần của tôi giờ là cái hố không đáy. Cô bán quán ăn đi rồi, cũng chẳng thấm tháp gì đâu. Cô mau cầm tiền về đi, đi hủy hợp đồng với ông chủ trương đi. Hợp đồng ký rồi, không rút lại được nữa. Trần Viễn, anh có thể nào, đừng lúc nào cũng gồng gánh mọi chuyện một mình không? Em là vợ anh mà. Nếu tâm huyết của anh mất hết, em giữ cái quán đó, thì còn ý nghĩa gì nữa? Chúng mình cùng nghĩ cách nhất định sẽ vượt qua được. Tần Thư, cô không hiểu đâu, thứ tôi đang đối mặt không chỉ là khủng hoảng công ty. Tiểu Kim sắp không xong rồi. Bác sĩ không chữa được cho nó, chỉ có thuốc đặc trị trong hệ thống mới cứu được nó. Nhưng tôi đã tiêu sạch tiền tiết kiệm rồi, nó vẫn chưa có dấu hiệu tỉnh lại. Cảnh báo, đã phát hiện, ký chủ nhận được hỗ trợ tài chính bên ngoài, hệ thống gợi ý đánh giá, nếu ký chủ dùng số tiền này để đổi lấy dung dịch phục hồi sinh mệnh, sẽ cứu được Kim Thiềm, do Kim Thiềm bị thương quá nặng, số tiền này chỉ có 3/10 cơ hội để cứu nó tỉnh lại, đồng thời, anh sẽ mất sạch cơ hội trả nợ ngân hàng, công ty sẽ phá sản vào ngày mai, anh sẽ lại trắng tay, hãy chọn trong vòng 10 giây, 1. Dùng tiền trả nợ, giữ lấy công ty, 2. Dùng tiền đổi thuốc, cứu Kim Thiềm, 3/10 cơ hội, nếu thất bại, công ty mất. Tiểu Kim cũng chẳng cứu được, tiệm của Tần Thư cũng bán uổng phí. Trần Viễn, anh sao thế? Anh đang nghĩ gì vậy?
Tần Thư, nếu tôi dùng tiền này cứu Tiểu Kim, công ty tôi sẽ sập tiệm ngày mai, tôi sẽ trở thành kẻ trắng tay nợ nần chồng chất. Ngay cả tiệm của cô cũng không giữ nổi, cô còn ủng hộ tôi không? Tiểu Kim vì cứu anh mới ra nông nỗi này, có phải không? Nếu vì tiền mà bỏ mặc cậu ấy, thì chúng ta còn ra thể thống gì nữa? Công ty mất rồi, chúng ta có thể làm lại từ đầu, nhưng nếu đánh mất lương tâm, cả đời này cũng chẳng tìm lại được. Trần Viễn, anh cứ quyết định đi, dù có ra sao đi nữa, em vẫn ở bên anh. Hệ thống, tôi chọn 2, đổi thuốc. Xác nhận cứu Tiểu Kim. Đã trừ tiền thành công. Thuốc đã được cấp. Tài sản của ký chủ đã về không? Thủ tục phá sản công ty sẽ bắt đầu vào ngày mai. Tiểu Kim, cậu nhất định phải tỉnh lại. Tôi và Tần Thư giờ chẳng còn gì cả. Chỉ còn lại cậu thôi. Đừng sợ, Trần Viễn. Cùng lắm thì mai chúng ta làm lại từ đầu. Tần Thư, nhìn kia, Tiểu Kim tỉnh rồi. Tốt quá, tâm huyết của anh không uổng phí rồi. Phát hiện kim thiềm đã hấp thụ thành công, nguồn sống, trong cái rủi có cái may, hệ thống đã lên cấp 2, phần thưởng nâng cấp đây, cấp vốn khởi nghiệp 200.000 tệ. Đã gửi vào ví của cậu. 200.000, hệ thống nâng cấp rồi. Tần Thư, chúng ta được cứu rồi. Nhiều tiền thế này sao? Cái này, Tần Thư, cầm tiền này ra ngân hàng ngay. Gửi vào tài khoản công ty đi. Mọi người đã cùng tôi chịu khổ 3 tháng rồi, hôm nay tôi phải làm đúng quy tắc, trả đủ tiền mồ hôi công sức cho anh em. Mọi người nghe đây, Trần Viễn sắp phá sản rồi. Đến quán ăn của vợ nó cũng cầm cố rồi, theo nó chỉ có nước húp cháo thôi. Ký giấy chuyển nhượng rồi theo tôi. Mỗi người phát ngay 50 đồng tiền ăn ra. Ông chủ Thẩm, tôi không ký đâu. Năm ngoái vợ tôi nằm viện, là ông chủ Trần bán xe, đóng viện phí cho tôi đấy. Cậu ấy đang khó khăn, tôi không thể làm kẻ tiểu nhân được. Ông Lý nói đúng đấy. Ông chủ Trần đối với anh em mình rất tốt, chúng tôi cứ đợi thêm xem sao. Đợi thôi. Đợi nó bán mạng ra trả lương cho các ông à. Anh em của tôi, không đến lượt ông lo. Ồ, Trần Viễn sắp đi ăn mày rồi, đến giải tán nhân viên đấy à? Bác Lý, anh em, 3 tháng qua công ty khó khăn. Cảm ơn mọi người đã thức khuya dậy sớm cùng tôi, Trần Viễn, đã nói rồi, chỉ cần tôi còn bát cháo thì không bao giờ để anh em phải đói. Tần Thư, phát lương theo quy định công ty đi. Tiền về rồi. Lại còn gấp đôi nữa. Tiền nợ trước đây trả đủ gấp đôi. Ngoài ra, đây là thông báo tăng lương mới của công ty từ tháng sau. Tất cả anh em ở lại, lương cơ bản tăng 20%. Đây là những gì các anh xứng đáng nhận. Thẩm Lịch, cầm tiền bẩn của ông cút đi. Chúng tôi sống là người của Trần Viễn, chết là ma của Trần Viễn. Mày lấy đâu ra tiền? Trần Viễn, đừng có cố quá sức. Cứ đợi đấy mà xem. Anh em, làm việc thôi. Đúng là quái gở thật. Thằng danh Trần Viễn đó, rõ ràng đến tiền mua cơm hộp còn chẳng có mà trả, số tiền mặt lớn hôm nay, rốt cuộc từ đâu mà ra? Chẳng lẽ có quý nhân giúp nó? Quý nhân gì chứ, Trần Viễn mà quen được quý nhân, thì lợn nái cũng leo được lên cây, tôi đã nhờ người ở ngân hàng kiểm tra rồi, nó đâu có vay mượn được đồng nào, vậy là thế nào? Số tiền đó là tiền thật đấy. Là con Tần Thư, nó lén bán cái quán ăn gia truyền của nhà nó rồi. Đi tìm lão cậu tham tiền của Trần Viễn, Lưu Đức Tài, cả mụ mợ đanh đá Vương Thúy Phân nữa, tìm chúng và bảo rằng Trần Viễn đang có một đống tiền mặt. Hai vợ chồng nhà đó mà biết, Trần Viễn thà phát tiền cho công nhân, chứ không chịu biếu xén chúng, thế nào cũng đến làm loạn. Ông cứ xui chúng đến công trường mà quậy, không đưa tiền thì đừng hòng làm việc. Đúng là chiêu mượn dao giết người. Chúng mà không quậy cho công trường của nó, tan hoang thì không xong với tôi đâu, tôi đi làm ngay đây.
Trời đất ơi, bất công quá, thằng chủ thầu ác ôn bắt nạt người ta. Chẳng phải cậu ruột của ông chủ Trần đây sao? Cả mợ ruột nữa. Sao lại ra đây làm loạn thế này? Đúng là cậu ruột rồi, cả mợ nữa. Hai người đang diễn trò gì thế? Cậu, mợ. Hai người làm cái gì thế này? Mau đứng dậy đi. Đồ sói mắt trắng vô lương tâm. Mẹ mày mất sớm, tao với cậu mày vất vả nuôi mày khôn lớn, khổ sở lắm đấy, thế mà giờ mày hay nghỉ, trong tay có đống tiền. Lại đi trả lương cho người ngoài. Đến cậu mợ ruột cũng không nhận nữa à? Bà con nghe cho rõ đây này. Thằng danh này không nhận người lớn. Cái công trường rách nát này của chúng mày, đào đứt long mạch nhà họ Lưu tao rồi. Hôm nay không đưa tiền, đứa nào cũng đừng hòng làm việc. Đào đứt long mạch rồi. Chuyện gì thế này? Rõ ràng là đến ăn vạ đòi tiền. Đến cả long mạch cũng lôi ra được. Trời đất ơi là trời. Đồ chủ thầu thất đức, đào đứt long mạch nhà họ Lưu rồi. Hôm nay đứa nào dám làm thì bước qua xác tôi đây này. Để xem thằng Trần Viễn mày có dám mang án mạng không? Trời ơi là trời. Đồ chủ thầu thất đức, đào đứt long mạch nhà họ Lưu rồi. Hôm nay đứa nào dám làm thì bước qua xác tôi đây này. Mọi người dừng tay lại. Thằng Trần Viễn vì tiền mà đến người chết cũng không tha. Các người còn làm theo nó, cẩn thận trời phạt đấy. Nói xong chưa? Trần Viễn, đừng tưởng im lặng là xong chuyện. Im lặng là xong à? Hôm nay không đền 1 vạn đồng, thì cái công trường này đừng hòng làm ăn gì nữa. Tụ tập ở đây làm gì thế? Ai gây rối ở đây? Các đồng chí đến đúng lúc lắm. Hai người này vô lý quá, cản trở thi công hợp pháp. Đứng dậy ngay. Đây là công trường. Các người đang gây rối trật tự. Còn ăn vạ là tôi đưa về đồn đấy. Đồng chí công an ơi. Nó đào mộ tổ tiên nhà tôi. Đưa giấy tờ đất và bằng chứng mộ phần đây, không đưa ra được à? Giờ theo pháp luật tôi sẽ phê bình giáo dục các người. Đồng chí công an, đã rõ trắng đen rồi, giờ tính sổ thôi, 50 công nhân, nửa ngày công là 500 đồng, máy móc dừng hoạt động, khấu hao 2.000 đồng. Cộng thêm tiền phạt chậm tiến độ. Tính tròn số cho các người, bồi thường 1 vạn đồng đi. 1 vạn. 1 vạn thời này. Mua được cả căn nhà đấy. Mày đi cướp à? Không đền. Được. Đồng chí công an, số tiền này đủ để định tội rồi. Cho họ đi ăn cơm tù đi, gây rối sản xuất, gây thiệt hại thực tế. Phải bồi thường đúng giá. Giờ đi theo tôi một chuyến. Ông nhà ơi, tôi không muốn đi tù đâu. Mau đưa tiền đi. Tôi đền. Sớm thế này có phải xong rồi không? Trần Tổng oai quá. Kẻ ác phải có công an trị. Kẻ gây chuyện mất tiền để yên thân rồi. Mọi người tiếp tục làm việc đi, số tiền hôm nay, tối nay tôi mua thịt cải thiện cho mọi người. Được. Tần Thư. Cô xem cái dấu này này. Dấu tài chính của Hưng Thịnh Thương mại. Đây chẳng phải tiền Lưu Đức Tài làm rơi sao? Lưu Đức Tài chỉ là kẻ làm ruộng, sao có tiền rút từ tài khoản công ty được? Tra công ty này xem. Tra ra rồi. Người kiểm soát Hưng Thịnh Thương mại là thương gia vật liệu xây dựng Chu Vạn Tài, hắn là ông chủ của Thẩm Lịch. Hèn gì? Thẩm Lịch bị tôi tống vào tù rồi. Con chó già lại nhảy ra cắn người. Trần Viễn, Chu Vạn Tài dạo này đang gom vốn. Nhắm vào khu đất số 1 phía nam thành phố, hắn muốn thâu tóm khu đó để độc quyền dự án mới. Đến lúc đó, công trường mình không mua nổi một xe cát. Muốn độc quyền à? Tôi sẽ giúp hắn một tay. Tần Thư, cô tung tin ra đi. Cứ bảo tôi đang đứt vốn. Không trả nổi lương công nhân, đang phải đi vay lãi cắt cổ khắp nơi, cô phải tỏ ra yếu thế. Thế có mạo hiểm quá không? Nhỡ công nhân họ tin thật thì sao? Công trường loạn mất, không diễn cho chót. Sao Chu Vạn Tài mắc bẫy được?
Tôi muốn hắn dốc hết vốn liếng, đổ hết vào khu đất số 1 đó, cái hố không đáy ấy. Được, tôi đi làm ngay. Nhưng anh phải chịu được áp lực từ công nhân đấy. Yên tâm đi. Chỉ cần Chu Vạn Tài cắn câu, chút chuyện này chẳng đáng là bao. Chu tổng, tin tốt đây. Thằng nhãi Trần Viễn xong đời rồi. Lưu Đức Tài vừa quậy nát công trường của nó. Còn hơn thế nữa, công trường nó giờ đứt vốn rồi. Vừa nghe thấy bảo là mấy vạn đấy. Nó đang chạy vạy khắp nơi vay tiền. Cả tín dụng đen cũng tìm đến rồi. Ông chắc chứ, thằng Trần Viễn ấy đã đến bước đường cùng rồi sao? Thằng danh đó quỷ kế đa đoan lắm. Đừng để lại mắc bẫy nó. Tôi làm việc, ông còn chưa yên tâm à? Tôi cho người theo sát tài khoản nó rồi, mấy khoản vay đều đến hạn cả rồi, ngân hàng ngày nào cũng đến đòi nợ, nó giờ đây. Đến tiền cát đá còn chẳng trả nổi. Công nhân ngày nào cũng ở công trường, làm loạn đòi tiền lương. Đấu với tôi, nó còn non và xanh lắm. Việc đấu thầu khu đất số 1 phía Nam chuẩn bị thế nào rồi? Vốn liếng gom đủ cả rồi, chỉ cần thắng khu đất này, công trường của Trần Viễn coi như chết chắc. Được. Rút hết 50 triệu tiền vốn lưu động cuối cùng trong sổ sách công ty ra, đập hết vào đó cho tôi muốn thằng Trần Viễn phải quỳ xuống cầu xin tôi. Ông cứ yên tâm, lần này Trần Viễn đời nào còn đường ngóc đầu dậy, cứ lấy được khu đất số 1 phía Nam, toàn bộ thị trường vật liệu xây dựng ở thành phố mới đều do chúng ta định đoạt, làm việc cho sạch sẽ vào. Đừng để lại đuôi. Rõ. Tôi sẽ đích thân đi giám sát. Ông Vương, lãi suất còn thương lượng được mà. Cho tôi khất thêm 2 ngày được không? Không có thương lượng gì hết, đến hạn không trả tiền, thì ra tòa mà nói chuyện. Xem ra ông chủ Trần hết tiền thật rồi. Công trường này chắc sắp bỏ hoang rồi nhỉ? Kia chẳng phải ông chủ Trần sao? Sao, sắp phá sản rồi à? Thẩm Lịch, có phải các người giở trò không? Phải thì sao nào? Ông Chu sắp lấy được khu đất số 1 phía Nam rồi. Cái công trường rách của ông cứ chờ mà đắp chiếu đi. Trần Viễn, đám công nhân đang bất ổn rồi. Diễn thế có quá đà không? Không diễn thật thì Chu Vạn Tài sao chịu dốc hết vốn liếng ra, sao hắn chịu đặt cả gia sản vào chứ? Đi, đến hiện trường đấu thầu thôi, để xem chúng nó xoay sở thế nào. Mọi người nghe tôi nói đây. Cậu Thẩm đã lên tiếng rồi. Ai theo thằng Trần Viễn chỉ có đường chết. Chúng ta đi làm thuê là để kiếm tiền nuôi gia đình, chứ không phải để bán mạng cho kẻ khác. Giờ công trường đình trệ, tiền công chẳng biết đâu mà đòi, mọi người nghe tôi. Mau dọn hết sắt thép, xi măng đi, mang bán lấy tiền mà trừ vào công nợ, làm ngay, đừng chần chừ nữa. Tôi xem đứa nào dám động vào. Khoan đã. Ai đi làm cũng chẳng dễ dàng gì. Nhưng ai đang giúp mọi người? Ai đang hại mọi người? Bà con phải nhìn cho rõ. Ông Lý à, tối qua ở ngõ sau, ông đã nhận 2 vạn của thằng Chu Vạn Tài rồi đúng không? Nó bảo ông cố tình bỏ gì đó vào cơm nhà bếp để làm ầm ĩ mọi chuyện lên, ép các trường chúng ta phải dừng việc. Ông tưởng không ai biết chắc, mày đừng có ngậm máu phun người, để tao xé nát cái miệng mày ra. Còn dám lấy tiền công của bà con ra làm cho, đi mà đổi lấy vinh hoa của ông đi, cầm tiền của ông rồi cút ngay, từ giờ nếu còn để tôi thấy ông bước chân vào công trường này, thì đừng trách tôi không nể mặt. Các anh em, ai hôm nay ở lại làm tiếp? Tôi, Trầm Viễn, đảm bảo không để anh em thiệt, từ hôm nay, tăng lương cho tất cả mọi người. Cuối năm thưởng gấp đôi. Nhưng nếu ai ăn cây táo rào cây sung, cấu kết người ngoài, tôi tuyệt đối không nương tay. Tôi sẽ cấm cửa vĩnh viễn. Trần Viễn, Chu Vạn Tài dùng kế liên hoàn đấy. Hắn ép bảo vệ mình nghỉ việc, giờ lại xúi lão Lý gây chuyện, chỉ để ép cậu dùng người của hắn, đám lưu manh côn đồ, giờ mình thiếu người trầm trọng, công trường không thể làm tiếp được, chuyện nhân sự để tôi lo. Đi ăn cơm đã, ăn xong tính tiếp.
Trần Viễn, đừng qua đó. Nhỡ là bọn ăn vạ thì sao? Giờ mình không gây thêm chuyện được đâu. Hơn nữa, công trường mình còn chưa xong việc. Thêm việc chi bằng bớt việc. Tính mạng con người là quan trọng nhất, chẳng quản được nhiều thế đâu. Bác cố lên, hít thở sâu vào. Cảm ơn cháu, chàng trai trẻ. Bác đừng cử động. Nằm nghỉ đi bác. Vừa nãy làm tôi sợ chết khiếp. Đói bụng quá. Mình vào ăn cơm thôi. À, tôi nhớ ra rồi. Cậu thanh niên này là Trần Viễn. Mấy hôm lũ lụt vừa rồi chính là cậu ấy. Nhảy xuống nước chặn dòng lũ đếch. Anh hùng chống lũ đếch. Hèn chi mà gan dạ thế. Mau chụp lại đi. Mọi người đừng chụp nữa. Chuyện nhỏ thôi mà. Giải tán đi thôi. Anh hùng Trần ơi, giờ cả huyện này ai cũng biết danh tiếng cậu rồi. Em đừng trêu anh nữa. Không vào nhanh là đồ nguội thành đồ nóng hết rồi. Đi ăn thôi. Uống chút gì nóng đi. Vừa nãy thấy cậu cứu người, tôi lo thay cho ông đấy. Chuyện của Chu Vạn Tài còn chưa xong, mà ông vẫn còn tâm trí ngồi đây à? Anh Trần, đĩa thịt kho này tôi biếu anh. Việc anh cứu người ai cũng thấy cả. Bữa này tôi mời anh. Ông chủ, buôn bán nhỏ lẻ không dễ dàng gì, bao nhiêu tôi xin trả đủ. Giữa ban ngày ban mặt, các người định làm gì? Trần Viễn, chuyện này là sao? Anh Trần, người cứu bố tôi ngoài phố lúc nãy là anh phải không? Tôi là Triệu Hổ, xin lạy anh một lạy. Đứng dậy nói chuyện đi. Bố anh giờ thế nào rồi? Đã đưa vào viện rồi à? Bác sĩ bảo may mà anh cứu kịp. Triệu Hổ, tôi tuy là kẻ thô lỗ, nhưng biết ơn nghĩa là gì? Từ nay, mạng của trăm anh em tôi đều là của anh. Anh dẫn nhiều người thế này. Thường ngày sống bằng gì? Không giấu gì anh Trần, chúng tôi làm mấy việc vặt ở phía đông thành phố, kiếm miếng cơm qua ngày thôi. Đúng lúc công trường tôi đang thiếu người, anh đưa anh em qua đó đi, lo việc bảo vệ và thi công cho tôi. Tiền công tôi không để các anh thiệt đâu. Cảm ơn anh Trần, sau này ai dám quậy phá công trường của anh, Triệu Hổ tôi xử đẹp kẻ đó ngay. Trần Viễn, đội quân chủ lực của anh đến rồi đấy. Triệu Hổ, gọi anh em đi, theo tôi ra công trường ngay. Rõ, anh Trần, này. Ô kìa, nhìn xem. Chẳng phải đám ở phía nam thành phố, chuyên đi thu tiền bảo kê đó sao? Mặc bộ đồ bảo vệ vào là giả làm người tốt à? Tất cả im miệng cho tôi, quên quy định của anh Trần rồi à? Ai dám động tay, tôi xử kẻ đó. Thưa các bác, các anh, trước đây chúng tôi sai rồi, nhưng giờ chúng tôi theo anh Trần, quyết không làm chuyện thất đức nữa. Chỗ này chật quá, mọi người ăn uống cứ va chạm nhau. Triệu Hổ tôi, hôm nay sẽ thay bàn ghế mới cho mọi người, đảm bảo mọi người ăn uống thoải mái, trồn chúc Tết gà, chẳng có ý tốt gì đâu. Để xem đám các người, diễn được đến bao giờ? Im hết, tôi, Trần Viễn, dùng người. Phải nhìn về tương lai. Ai còn định cầm đầu gây rối, thì thanh toán rồi cút ngay. Đội trưởng Triệu, anh không sao chứ? Anh liều mạng cứu tôi đấy. Không sao, không trúng ông là được rồi, mau đi kiểm tra giàn giáo đi. Đừng để xảy ra chuyện nữa, đội trưởng Triệu. Trước đây lão Lý tôi mù mắt rồi, từ nay anh là anh em ruột thịt của tôi. Ai còn dám nói xấu anh một câu, lão Lý tôi liều mạng với kẻ đó ngay. Đội trưởng Triệu này. Chuyện ban ngày, tôi xin lỗi. Bát thịt kho này, tôi cất công ra trấn mua đấy. Cho anh bồi bổ sức khỏe. Chú Lý, chú khách sáo quá rồi. Cháu da dày thịt béo, không sao đâu ạ. Sau này công trường mình là một nhà. Không có gì đâu. Trần Viễn, có người tố cáo công trường các cậu vi phạm. Đây là lệnh đình chỉ công tác của thành phố, mau cho tất cả dừng việc rồi cút đi. Chúng tôi thủ tục đầy đủ, ông dựa vào đâu mà phong tỏa công trường, dựa vào cái gì, dựa vào cái dấu đỏ này đây, hừ, còn dám cản trở, tôi tống cổ cả anh vào trong đó. Anh điên rồi, dám xé công văn chính phủ. Công văn à? Dấu này thiếu mất một số mã chống giả, giấy thì là loại giấy thô rẻ tiền. Chu Vạn Tài thuê các người đến diễn kịch à? Đến tiền làm giả cũng không chịu bỏ ra. Anh nói bậy bạ gì đấy? Chu Vạn Tài là ai? Chúng tôi là tổ chuyên án vụ Chu Vạn Tài đây, đồng chí Trương, sáng nay tôi đã đi báo án rồi, chính là để phòng lão ta cùng đường làm liều. Đây là công văn giả bọn chúng mang tới. Ngụy tạo công văn nhà nước, lừa đảo chiếm đoạt, đủ cho các người ngồi tù 8, 10 năm rồi. Các đồng chí,
Tôi khai hết, là Chu Vạn Tài đưa chúng tôi 2.000 đồng, bảo chúng tôi mang giấy tờ giả đến gây rối. Đây là thư tay của Chu Vạn Tài viết cho chúng tôi, còn có cả biên nhận lão ta điểm chỉ nữa, tất cả ở đây cả. Thông báo thêm cho các người biết, Chu Vạn Tài đang bị điều tra tội xúi giục phạm tội và huy động vốn trái phép. Cục đã chính thức lập án điều tra rồi, đội bắt giữ đã xuất phát rồi. Anh Viễn, chiêu, ôm cây đợi thỏ của anh cao tay thật, lần này thằng Chu Vạn Tài tiêu đời rồi. Nợ chúng ta bao nhiêu? Nó phải nhả ra cả gốc lẫn lãi. Anh Viễn, thằng này đêm qua lẻn vào đây, phá hỏng dây cu doa máy trộn rồi, nó còn đổ nước vào dầu diesel nữa, sáng nay công việc đình trệ hết cả, tôi vừa bắt quả tang nó, ở bãi cỏ sau nhà, tôi chỉ đi ngang qua thôi, ai thấy tôi phá hoại đâu, các người đang tự ý lập tòa đấy à, đi ngang mà người đầy mùi dầu máy à, tay còn cầm khư khư dụng cụ phá hoại kìa, đi ngang mà bùn vàng dưới đế giày ông, với dấu chân cạnh máy trộn, giống hệt nhau đấy, tôi chỉ là tức quá thôi, cùng lắm tôi đền tiền dây cu doa cho anh, 50 đồng đủ chưa, 50 đồng. Ông đổ nước làm cháy động cơ rồi, sửa máy ít nhất cũng mất 2 vạn, tiền thì không có, mạng thì có một đây, các người định đánh chết tôi chắc, đánh ông, tôi sợ bẩn tay, đã không nói lý lẽ, thì cứ theo luật pháp nhà nước mà làm. Ai làm loạn ở đây? Trần Viễn, vừa rồi người của cậu báo án, nói có kẻ phá hoại sản xuất, đồng chí Trương, bắt quả tang rồi, hắn cố tình phá hỏng máy móc, khiến công trường phải dừng việc, thiệt hại ít cũng 2 vạn. Chứng cứ rành, hắn phạm tội cố ý phá hoại tài sản công ty, số tiền thiệt hại rất lớn. Đồng chí công an ơi, Trần Viễn nó bắt nạt người ta, nhà tôi chỉ cắt có sợi dây thôi mà, chúng nó đang tống tiền đấy, láo xược. Đây là phá hoại sản xuất. Lưu Đức Tài không chỉ phải đền 2 vạn tiền sửa chữa và thiệt hại do dừng việc mà còn bị tạm giam hành chính, nếu tính chất nghiêm trọng còn phải ngồi tù. Cái gì? 2 vạn? Lại còn ngồi tù nữa? Giấy trắng mực đen, không thiếu một xu. Đợi tòa đến niêm phong nhà các người đi. Lưu Đức Tài, đồ phá gia chi thử, đồ tiền này, 2 vạn đấy trời ơi, có bán cả nhà đi cũng không đủ đền, đừng đánh nữa, tôi sai rồi, xin chính quyền khoan hồng cho. Xin chính quyền khoan hồng cho. Được. Triệu Hổ, mau gọi người sửa máy móc đi. Tăng cường tuần tra ban đêm, còn để xảy ra chuyện này nữa, tống thẳng lên đồn công an, rõ. Sao con Tiểu Kim tự dưng sủa thế? Chẳng lẽ quanh đây có nguy hiểm? Anh Viễn, đám người này 5 giờ sáng đã chặn cửa rồi, xe chở cát đá không vào được, ối dạc, Diêm Vương sống đến rồi kìa, mọi người ngồi vững nhé. Hôm nay nó không cho lời giải thích thì mình cứ chết dí ở đây, ông chủ thất đức, ép người quá đáng. Thuê 50 đồng một ngày thôi, không làm cho mày chết mệt mới lạ. Triệu Hổ, phát đi. Cho mọi người xem, đây là loại họ hàng tốt đẹp gì. Đây chẳng phải chữ ký thằng Lưu Nhị sao, giấy từ bỏ đất thổ cư đây mà, còn có cả Vương Thúy Phân nữa, 2 vạn tiền quỹ làm đường của thôn, giấy nợ đây, mày lấy ở đâu ra? Vương Thúy Phân, bà bỏ tiền thuê người đến quậy phá à? Họ mà biết bà nợ thôn 2 vạn thì sao nhỉ? Không trả à? Trưởng thôn, Vương Thúy Phân, bà nợ tiền thôn không trả, mà còn mặt mũi đến đây quậy à? Triệu Hổ, bật loa truyền thanh lên. Đọc tên mấy người này với giấy nợ lên, cho cả thôn biết mặt. Đừng, trưởng thôn ơi, 50 đồng này tôi không lấy nữa. Này, đừng đi chứ. Tiền công chưa trả mà. Trần Viễn, tao liều mạng với mày. Dừng tay hết lại. Các đồng chí công an, các anh đến rồi. Trần Viễn nó bắt nạt tôi. Vương Thúy Phân, chúng tôi nhận được tin báo, bà có hành vi tụ tập đông người, gây rối trật tự sản xuất, gây gổ đánh nhau, mời bà về đồn một chuyến. Cái gì? Tôi chỉ căng cái băng rôn thôi mà, có gì về đồn rồi nói, giải đi cùng với Lưu Đức Tài luôn. Giấy nợ làm lòng người tan rã, công an đã chốt hạ rồi. Nhà họ Lưu lần này hết đường ngóc đầu dậy. Đeo bám loại người này chẳng ích gì. Cứ theo quy củ mà làm mới lâu dài được. Đừng vội mừng sớm thế. Nhà họ Lưu xong rồi, nhưng bên xưởng vật liệu xây dựng phía Nam ấy vừa báo tin về lô thép mình đặt trước, bị người ta nẫng tay trên rồi. Ai làm? Trưởng phòng Trương, phương án của tập đoàn chúng tôi là xây dựng khu trung tâm cao cấp kiểu Âu, nhập hàng xa xỉ quốc tế. Đó mới là tương lai của thành phố mới. Chu Hữu Tài đấu thầu dựa vào phương án, chứ không phải công kích cá nhân. Khu trung tâm của Chu Hữu Tài đúng là sang chảnh thật, nhưng ông quên rồi à? Xung quanh thành phố mới, toàn là dân tái định cư với khu tập thể cũ, ông biết cái gì mà nói, đây gọi là nâng cấp công nghiệp, dựa trên thực tế địa phương, xây dựng khu thương mại sinh thái sát với dân sinh, chợ nông sản, siêu thị, hàng ăn bình dân, dịch vụ cộng đồng, chọn gói cả chuỗi ngành hàng. Khu thương mại sinh thái. Hướng này sát thực tế đấy. Cục trưởng, đừng nghe hắn lừa. Nó chỉ là thằng lưu manh, lấy đâu ra 100 triệu vốn khởi điểm. Tân Thư, cho hắn mở mắt ra đi. Báo cáo vốn đây, 200 triệu tiền mặt sẵn sàng.
Không thể nào. Mày lấy đâu ra lắm tiền thế? Tôi không chỉ có tiền, tôi còn có cả ông nữa. Chu Hiếu Tài ở thành phố bên cạnh, đơn tố cáo thực danh dự án nhà bỏ hoang. Chu Hiếu Tài, chuyện này ông phải giải thích cho tôi. Bảo vệ, đuổi hắn ra ngoài. Cục trưởng, nghe tôi giải thích. Trần Viễn, mày dám chơi tao? Trần Viễn, hồ sơ rất chắc chắn, vốn liếng hùng hậu. Dự án 100 triệu ở Tân Thành là của cậu. Trần Tổng, trận này đánh đẹp lắm. Cả giới kinh doanh biết tên cậu rồi. 100 triệu chỉ là bước đầu thôi, đường chúng ta còn dài. Trời ơi, đó là tập đoàn vốn hàng đầu kinh thành, trưởng môn Diệp lão, sao ông ta lại tới đây? Cậu là Trần Viễn, người trẻ tuổi đề xuất khu thương mại sinh thái đó, là tôi đây. Cụ Diệp có gì chỉ bảo, khá lắm, người trẻ thế này thật có gan, dám đặt dân sinh lên trên lợi ích, chẳng còn mấy người. Dự án Tân Thành chỉ là chuyện nhỏ, tôi có dự án 100 tỷ đây, kế hoạch cải tạo chuỗi sinh thái toàn tỉnh, cậu có dám nhận không? 100 tỷ, cụ Diệp mang tiền tới sao? Có gì mà tôi không dám, đừng vội nhận lời sớm thế. Miếng bánh này có kẻ đang cầm dao chờ sẵn đấy, vậy thì tôi sẽ bẻ gãy từng con dao của chúng. Xong lô hàng này, tháng này tiền thưởng chắc được thêm 800. Bố, mọi người cứ nhận 800 đi, chỉ cần kiểm soát chất lượng tốt, không thiếu phần của cậu đâu, làm việc cho cẩn thận vào. Chào giám đốc Trần, chào giám đốc Tần, mọi người vất vả rồi. Giám đốc Trần, đây là báo cáo sản lượng của nhà kính số 1 tuần này, tỷ lệ quả loại 1 đạt 95%, làm tốt lắm. Bác Lưu này, nghe nói bác vừa thi đỗ chứng chỉ kỹ thuật nông nghiệp cao cấp à? Vâng, hồi đó tôi đi cải tạo 2 năm, cũng nhờ đó mà tôi ngộ ra nhiều điều, ra tù chẳng ai dám nhận tôi cả, may mà tập đoàn không chấp nhặt chuyện cũ, đã nhận tôi vào làm, giờ tự làm bằng đôi tay mình, thấy lòng nhẹ nhõm lắm. Giám đốc Trần, chuyện nhà tôi trước đây, thật có lỗi với anh, cả nhà tôi thực lòng cảm ơn tập đoàn đã cho chúng tôi miếng cơm, chuyện cũ qua rồi, pháp luật đã phân xử xong, ở Viễn Thư không có kẻ thù, chỉ có nhân viên thôi. Giám đốc Trần cứ yên tâm, thưa bà con làng xóm, đợt thưởng cuối năm đầu tiên sẽ phát sớm, ngoài tiền lương, mỗi hộ được thưởng thêm 5 vạn. Giám đốc Trần tuyệt vời, tập đoàn Viễn Thư nhất, chuỗi sinh thái 100 tỷ, chúng ta thực sự đã làm được cả làng cùng giàu, đây mới là cảnh đẹp nhất, đây. Phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, bình luận phim Channel.